Rồi, xin chào cả mọi người. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với một cái bài sau khi đã qua cái phần gradient rồi thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài rất là quan trọng, đó là bài về nét. Các bạn ghi đi. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với bài nét nhá. Khi vào cái bài nét này như thế nào thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho mình, phần new file. Và tất nhiên là mình sẽ chọn cho các bạn xem một cái khổ giấy, đó là khổ giấy A4. Các bạn nhớ nhá. Rồi. Sau khi chọn vào một khổ giấy A4 xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái khổ giấy của mình đã hiện lên. Và bắt đầu mình sẽ thực hiện theo cái lệnh thao tác đây ạ. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Đây là toàn bộ là phần 2D của chúng ta và chúng ta thiên về nét là chủ yếu thôi. Và để thiên về nét thì chúng ta sẽ làm rất là nhiều thứ. Và cái nét này thì nó vẽ bằng cách nào? Các bạn ghi đi. Cách vẽ nét đầu tiên, line. Cái này thì rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chọn ra và tích thẳng màn hình thì ngay lập tức nó sẽ có một cái chiều dài của cái nét. Phần thứ hai là độ xoay của cái nét. Và tiếp theo là mình nhấn OK thì tự khắc nó sẽ tạo ra cái đó. Được chưa? Cách thứ hai là các bạn có thể dùng cái biện pháp là giữ phím Shift và bạn có thể vẽ ra theo chiều ngang, chiều dọc và buông Shift ra. Thì bạn có thể vẽ theo chiều chéo rất là thoải mái theo cái ý đồ của mình mong muốn nó như thế nào đó thì nó sẽ như này. Đó, mọi người nhìn thấy chưa? Và vẽ thoải mái này. Để làm sao tạo ra một cái tính chất cho cái thiết kế của chúng ta được nha. Rồi. Tiếp theo. Vậy thì cái nét đầu tiên của chúng ta nó sẽ có tính ứng dụng như sau, đó là tạo ra những cái phiên bản dành cho việc thiết kế, đó là thiết kế về tạo ra những cái việc khai trương rồi làm về cho sản phẩm về đồ ăn, hoặc là tạo ra những sản phẩm liên quan đến hè, liên quan đến sức nóng. Các bạn ghi đi, tạo ra tia mặt trời bằng đường line. Bạn ghi đi. Cách tạo tia mặt trời bằng đường line như sau. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ rồi. Ok, vậy thì lúc này chúng ta sẽ có một cái đường line và vẽ thẳng trực tiếp đây. Giữ Shift nhé, các bạn nhớ nhé. Tôi giữ Shift và tôi vẽ ra như này. Đó, và sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ quét qua đối tượng đó và thực hiện một cái thao tác rất là quan trọng, đó là chúng ta chuột phải. Chọn vào Transform. Chọn vào Rotate. Rotate là giá trị xoay. Nên là các bạn có thể muốn xoay được thì bạn có thể ấn vào Rotate. Còn có nhiều người bảo là ôi thầy vậy thì em ra góc em xoay có được không? Được. Thực ra kết quả cuối cùng nó cũng chỉ đến thế thôi. Có những người rất là mạnh cái này, có những người thì không mạnh cái này, có những người thì quen tay cái này, có những người không quen, nhưng kết quả cuối cùng nó cũng chỉ để phục vụ làm công việc của chúng ta thôi. Nên bạn thích dùng cái gì cũng được nha. Rồi, sau khi tôi chọn rotate xong thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là ở đây nó sẽ có một cái khía cạnh như sau. Chúng ta gõ một cái biểu tượng như sau là chúng ta gõ về 90. Và trong giá trị này khi mà các bạn gõ 90 thì bạn sẽ nhìn thấy có một lệnh copy cho tôi. Thì khi ấn vào copy lập tức nó sẽ sinh ra một cái phiên bản số 2. Đó, các bạn nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy, bạn quét qua cả hai rồi bạn ấn vào chuột phải, chọn vào Transform rồi chọn vào Rotate tiếp theo lần nữa. Bạn sẽ gõ vào đây cho tôi là 45. Và sau khi gõ vào 45 bạn ấn vào copy tiếp theo, chúng ta lại copy thêm một lần nữa vào những giá trị đó. Và cũng tương tự như vậy thì bạn lại quét qua tất cả. Chuột phải, chọn vào Transform và chọn vào Rotate tiếp theo nữa để bạn sẽ chọn vào 35 cho tôi. Và tất nhiên ấn vào OK thì tự khắc nó sẽ sinh ra một cái phiên bản như thế này. Và chúng ta lại quét qua tiếp theo lần cuối cùng, chuột phải chọn vào Transform rồi chọn vào biểu tượng là Rotate tiếp theo lần nữa. Thì bạn sẽ nhìn thấy một cái chữ copy của tôi, thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn đây, nhìn chưa? Quên mất, chúng ta từ đây đến đây phải chúng ta copy 30 thôi. Chúng ta bị nhầm. Ok, Rotate. Chúng ta gõ vào đây là 30, copy. Sau đó chúng ta chuột phải chọn vào Rotate tiếp theo, Transform. Và chúng ta gọi là copy. Như này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra một cái tia nó rất là đều nhau. Cả nhà mình nhìn thấy điều này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Và sau khi mà đã làm xong được cái điều này thì các bạn sẽ có một cái lệnh là cắt giao giữa nét và hình như bài lần trước tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi. Đó là các bạn chỉ cần chọn vào cái hình vuông cho tôi và thực hiện thao tác như sau. Bạn đặt vào tim giữa cho tôi thì lúc này nó có biểu tượng màu tím này, chữ màu tím này. Có nghĩa tim giữa bạn vẽ vào đây từ này. Bạn vẽ và giữ chuột cho tôi nhá. Đừng buông chuột. Vẫn giữ chuột này. Thầy Khánh vẫn đang giữ chuột này. Và các bạn sẽ dùng cái tổ phím là Ctrl Shift A. Thì bạn sẽ lấy cái giá trị từ cái vị trí điểm giữa đây, nó sẽ là tâm cho đối tượng hình chữ vuông và chữ nhật của các bạn.
và bạn buông tay ra thì lúc này tôi đã có được một hình vuông với giá trị là đi đúng tâm giá trị này. Vậy có nhiều người bảo nhé, vậy thế nhưng mà em có thể làm vẽ hình vuông sau em cho vào bên trong được không ạ? Được. Thực ra bản chất cuối cùng, nhưng mà thực ra là tôi muốn tiết kiệm thời gian, nên chính vậy mà tôi mới nói cho các bạn về cái lệnh là Ctrl Shift Alt trong quá trình khi vẽ thôi nhé. Đó. Đấy, rất là đơn giản. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ có một giá trị đó là nét toàn bộ là bên ngoài, và thứ hai là đối tượng bên trong. Và chúng ta sẽ quét qua, chúng ta dùng cái phương pháp là cắt giao giữa nét và hình bằng công cụ Shift F7. Với công cụ Shift F7 thì các bạn sẽ nhìn thấy nó xuất hiện một cái bảng Pathfinder, Align, Transform. Transform là kích thước của đối tượng. Align là căn chỉnh các đối tượng với nhau. Pathfinder là cắt giao các đối tượng với nhau. Và lúc này sau khi bạn thấy nó ưng ý rồi thì bạn chỉ việc làm sao chọn vào Pathfinder. Và tất nhiên để muốn cắt giao cái này thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ đầu tiên của dòng số 2. Đó. Và lúc này với những giá trị mà thước cắt cho các bạn là những cái đường line mà chúng ta đã vẽ chéo và chúng ta đã chọn vào chuột phải rồi transform rồi rotate xoay các thứ đấy, thì nó sẽ cắt cái miếng hình vuông và chữ nhật cho các bạn thành những cái miếng rời nhau được. Và tất cả những phần rời, tất cả phần thừa khỏi cái ô vuông đó nó sẽ tự biến mất. Đó, rất là đơn giản như này thôi. Và sau khi tôi tích xong này thì tôi sẽ đặt vào cái này, tôi chuột phải tôi chọn vào ungroup. Bởi vì khi cắt dòng thì đối tượng sẽ tồn tại dưới dạng group, nên tôi thoát ra bằng ungroup. Và lúc này thì tôi sẽ quét qua từng cái một, tôi xóa đi. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở trong đây nó có rất nhiều những yếu tố mà các bạn lựa chọn. Đấy, chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào đây. Cứ cách một cạc thì chúng ta sẽ quét qua một cái đối tượng và chúng ta xóa đi thôi. Và các bạn sẽ bắt gặp những cái biểu tượng này, nó sẽ gặp ở rất nhiều những cái việc khai trương một sản phẩm mới hay tưng bừng cái gì ngày hội hè. Đó, cả lớp mình nhìn thế này chưa? Alo. Thế rồi ạ. Rồi, thì đây là một trong những yếu tố mà người ta đã có thể làm ra. Vậy thì có nhiều người bảo là yếu tố làm cái này để làm cái gì? Các bạn có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo. Alo, cả nhà mình nghe được đoạn này chưa nhỉ? Cái này để làm nền background ạ. Đúng rồi, làm nền background. Và làm nền background cho cái gì? Thì chúng ta lại phải nộp trong cái câu hỏi, trong những cái giá trị chúng ta đã đi trên đường, chúng ta đã đi trải nghiệm chưa, chúng ta đã nhìn thấy nó ở đâu đó rồi. Đấy, chúng ta phải làm được như vậy. Và khi nhìn được như vậy thì chúng ta mới có cái cách đọc thiết kế của chúng ta được. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy với những cái tiêu chí hình như này, người ta cũng có một cái phần nữa cho các bạn. Bạn có thể dùng bằng hình tròn với tiêu chí như này. Thực ra là mẹo thì tôi đầy, nhưng mà vấn đề là để làm gì và cuối cùng là có ứng dụng được không mới là vấn đề. Nên là người ta cần về thực tế nhá, các bạn nhớ nhá. Nào, lúc này chúng ta sẽ chọn một cái giá trị đầu tiên là tôi có thể ấn vào D. Ấn D thì là màu trắng và nét đen. Tôi sẽ bỏ cái màu trắng đi và tôi chỉ để nét thôi. Cái nét này tôi sẽ chọn vào stroke và tôi chọn cho nó là nét đứt. Các bạn sẽ nhìn thấy cái nét đứt tôi. Và sau khi nét đứt xong thì tôi sẽ tăng cái giá trị nét của tôi, độ dày nó cao lên, ví dụ rơi tầm khoảng 60. Các bạn có nhìn thấy giống tia mặt trời không? Alo? Alo? Dạ có ạ. Đó, thì các bạn thấy không? Chúng ta có thể làm được tia mặt trời ở dạng nhảy, có giống không? Có giống nhau không? Bản chất thì nó cũng có thể làm ra như này được, nhưng mà người ta có rất nhiều cách để làm. Và cách này nó có thể tùy ý bằng cách nào bạn có thể gõ vào đây. Không phải thích số 12 mà các bạn có thể thích số 6 enter như này thì cái nét nó nhiều hơn. Các bạn hiểu không ạ? Rồi các bạn không thích cái này thì bạn có thể tăng số 9 chẳng hạn, ok. Nét nó nhiều hơn chút xíu, được không ạ? Được chưa? Và tiếp theo cái nét này của chúng ta thì chúng ta có thể làm gì? Chúng ta quét qua và chúng ta tăng giá trị là 150. Như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta và chúng ta có thể gõ ở đây là 100. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong cái tiêu chí này thì người ta có thể làm thế nào để cắt nó ra được thì rất là đơn giản, là chúng ta chỉ cần chọn vào Object. Chúng ta chọn vào Flatten Transparency là ngay lập tức chúng ta đã có một cái tiêu chí gì ạ? Convert một cái nét trở thành đối tượng thường. Và đã là đối tượng thường thì nó sẽ chia thành cái miếng đấy khác nhau. Các bạn chọn vào kênh Alpha giúp tôi. Và ok. Và lúc này các bạn lại đổ một cái màu. Rất là đơn giản như này thôi. Đó, các bạn có thấy không? Nó giống nhau mà. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy ở cái nét này chúng ta sẽ có được cái gì nữa? Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng
Tất nhiên phiên bản này phiên bản 2023 thì nó mới có được, còn đối với những phiên bản đời thấp hơn thì nó sẽ vất vả hơn, nó sẽ không có nhé, các bạn nhớ nhé. Ví dụ các bạn làm một cái sóng bình 3, ví dụ như là chúng ta sẽ làm thiên về nhà hàng Nhật chẳng hạn, chúng ta ấn vào đây và tất nhiên là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng về một cái nét và tôi quét qua. Bình thường này thì tôi xóa đi. Sau khi xóa xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi giữ shift và tôi thu nhỏ lại và tôi tăng giá trị là nét lên rơi tầm khoảng 674 gì đấy thì các bạn. Sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ đưa thẳng trực tiếp vào trong cái phần chất liệu của chúng ta. Và sau khi chất liệu xong thì bây giờ bạn chỉ cần vẽ một cái đối tượng ra như thế này thôi. Và sau khi vẽ đối tượng ra như này thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau là khi tôi tích vào đây một cái thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ tạo ra một cái miếng hình. Nhưng ở đây nó có một cái rất là dở là làm sao ạ? Cái phần các bạn có nhìn cái phần đầu của cái vòng tròn của chúng ta bị mất không? Alo? Dạ có thầy. Đấy nhá, nó có rất nhiều những cái tiêu chí được và không được và chúng ta tích đúc ra thì chúng ta có thể tạo ra sự xô lệch bằng cách này chúng ta sẽ tích vào đây và đây là xô lệch ngang. Và nó lập tức là các bạn có thể tạo ra cái này nhưng nó vẫn bị thiếu phần phía trên. Và kể cả là khi bạn tích đúc vào đây thì sao? Ctrl C và Ctrl F vào đây thì các bạn sẽ giữ phím A, các bạn thu nhỏ vào trong cho tôi một cái nữa và bạn thấp xuống một tí nữa thì có bạn sẽ tạo ra cái này không ạ? Ok, và cũng Ctrl C và Ctrl F một lần nữa thì bạn sẽ giữ phím A, các bạn thu nhỏ vào đây một lần nữa và bạn thấp xuống như này. Tất nhiên là những cái này thì các bạn có thể làm được nhưng mà vấn đề là cuối cùng của chúng ta lại không đi đích. Các bạn có nhìn không? Có thể là một miếng màu có thể chấp nhận được nhưng có những trường hợp mà tôi thích là nó phải vòng mà thì sao? Thì đây các bạn sẽ nhìn cho tôi một giá trị số 2. Trong cái phiên bản 2023 thì người ta sẽ có những tính năng như sau. Các bạn nhìn nhá, cái hình này rất là ra phong cách của đồ ăn Nhật. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Sau khi chọn vào đây xong thì tôi sẽ chọn cho nó một cái mất màu và tôi chỉ để viền thôi. Tiếp theo thì tôi sẽ quét qua cái điểm này và tôi sẽ thực hiện thao tác là tôi quét qua một điểm phím A và tôi xóa đi. Sau khi xóa xong thì tôi sẽ chọn một cái vị trí là tôi sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl F và tôi thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ lại thì các bạn nhìn ở đây, được chưa? Và tôi lại cũng thu nhỏ lại một Ctrl C, Ctrl F lần nữa thì tôi sẽ thu nhỏ vào nữa. Đúng không ạ? Ok, tôi thu nhỏ nữa. Và sau khi tôi đã có ba này xong tôi dùng phím Y ngắn rồi tôi chỉ vào đây để lấy một cái độ dày của một cái nét nó bằng nhau nha. Đấy, sau khi mà đã lựa chọn xong cái vị trí này xong thì bạn có thể có những cái hình thức là bạn cắt bằng 1/4 hay cái gì đó tùy các bạn. Nhưng đối với phiên bản của thằng CC 2023 thì bạn có edit, bạn có object, bạn có một cái biểu tượng đây ạ. Khi bạn chọn vào đây xong thì cái đối tượng này của chúng ta tự nhân bản và tự nhân bản này, nhìn thấy chưa? Đấy, và tất nhiên là chúng ta sẽ có một cái giá trị là độ giãn này, độ sát vào đây này. Và chúng ta có thể co giãn này, đấy, co giãn sát nha để nó sát với nhau được. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Alo. Dạ thấy rồi thầy. Đấy. Có thấy. Nó tiện, đôi lúc nó cũng sẽ tiện hơn nhưng đôi lúc thì nó cũng sẽ không tiện lắm. Đấy, chỉ tùy theo tính chất của các bạn, bạn làm như thế nào để phù hợp với cái chất liệu của chúng ta thôi nhá. Ok, tôi sẽ đưa ra hai cái trường hợp như vậy. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi qua những cái phần ứng dụng cho nó một tí. Bắt đầu là chúng ta sẽ làm về thiết kế về một cái sản phẩm về đồ ăn và tất nhiên là đồ ăn nhanh chẳng hạn. Để muốn ăn liên quan đến đồ ăn nhanh thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng đó là một cái poster. Sau khi tôi có một cái poster xong thì tôi sẽ chọn vào một cái file, chúng ta chọn vào paste. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái ổ D. Chúng ta sẽ chọn một cái tư liệu. Chúng ta chọn vào chươn lọc, chúng ta chọn vào đồ ăn. Ở trong phần ảnh đồ ăn của các bạn thì nó có rất nhiều những cái yếu tố, ví dụ như là mì rồi là bột giặt cà phê đây, đồ ăn đây. Chúng ta sẽ kiểm tra lại mực tươi, món ăn Nhật, nấu cà phê, bánh ngọt. Chúng ta kiểm tra ở số 5 có ảnh chụp đồ ăn. Đấy, nó tóm lại là các bạn sẽ phải đi tìm rất là nhiều những thứ sườn tôm
nấu. Đấy, chúng ta sẽ có rất nhiều những cái thể loại ảnh như thế này. Bánh. Sau đó thì chúng ta sẽ có bột giặt ảnh bánh ngọt. Bánh ngọt của chúng ta đã có rồi. Chụp đồ ăn. Rồi đồ uống cà phê. Đấy, các bạn có thể chọn lựa những cái vị trí nó tương tự như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một cái cà phê thì chúng ta có thể chọn như này nhé. Các bạn nhìn này. Ví dụ khi tôi tích vào đây một cái. Hoặc là các bạn có thể chọn vào download. Hoặc là bạn chọn vào cái này cho tôi. Được chưa? Đây, chúng ta sẽ chọn vào download. Sau khi tôi chọn download xong thì tôi có một cái hình ảnh. Ví dụ như là tôi chọn vào đây. Sau đó thì các bạn sẽ bật lên và đây là một trong những cái hình ảnh mà chúng ta đã kiếm được. Được chưa? Đối tượng logo của chúng ta đã có rồi, chúng ta ấn vào đây và chúng ta chọn vào đồ ăn, ảnh của đồ ăn của chúng ta như này rồi. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì thay cho việc đó thì các bạn sẽ chọn vào một cái hình cho tôi. Và tất nhiên là tôi sẽ dùng một cái gradient bằng cách là tôi chọn vào đây. Sau khi tôi chọn vào đồ xong thì tôi sẽ chọn vào phím Y ngắn. Đây, tôi sẽ chọn vào điểm màu. Tôi chọn vào bút Y và tôi chỉ vào màu nâu đậm. Sau đó thì tôi chọn vào màu sáng và tôi lại chọn vào chính cái bút Y đó và tôi lại chỉ vào màu nâu sáng hơn. Và sau khi tôi chọn xong tôi chọn hình tròn nhé, các bạn nhớ nhé. Đó. Đây là tiêu chí mà tự làm nên là sẽ được như này thôi. Rồi. Sau khi làm xong chúng ta dùng phím G và chúng ta đặt đúng tâm vị trí nó nằm ở đâu đấy, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là đây là sản phẩm chúng ta sẽ phải làm. Và sản phẩm này có hai cách. Tại vì do là cái background đằng sau của sản phẩm của chúng ta đã khá phức tạp rồi, nếu mà chúng ta muốn tận dụng cái này thì chúng ta sẽ cực kỳ vất vả. Được chưa? Cách thứ hai nữa là các bạn nhớ cho tôi là khi mà chúng ta áp dụng một cái chiêu thức này nó rất hay chỗ như sau. Bạn có thể chọn vào cửa sổ E. Tôi sẽ tắt bỏ đi, tôi sẽ mở như này thì các bạn nhìn nó dễ hơn. Tôi sẽ chọn là Paste. Và sau khi tôi chọn Paste xong rồi tôi chọn logo luôn nha, chọn cả hai luôn để vào tí nữa mình làm luôn một thể. Rồi tiếp theo là các bạn sẽ chọn vào file rồi các bạn lại chọn vào Paste tiếp theo một lần nữa cho tôi thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng tên là ổ D. Chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào chưa lọc. Chúng ta chọn vào background, sau đó thì chúng ta chọn vào đen trắng. Thì các bạn để ý cho tôi là tất cả những cái giá trị đen trắng hiện tại bây giờ các bạn đều có ý nghĩa hết. Ví dụ bạn tích vào đây một cái cho tôi, bạn ấn Enter. Thì đây là một cái hình trắng, các bạn có nhìn thấy hình trắng này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Thì hôm trước thì chúng ta đã làm quen với việc là làm cho ảnh chìm vào nền bằng cách là tạo ra một cái mặt nạ. Sau khi tôi có mặt nạ xong thì tôi bắt đầu là tôi sẽ làm sao chuyển lên phần nền, đúng không ạ? Thì bây giờ tôi sẽ dùng một cái phương pháp là copy một cái ảnh vào trong mặt nạ của một đối tượng. Vậy thì lúc này tôi sẽ làm như sau. Các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ đặt thẳng trực tiếp trên cái ảnh đó. Cái đối tượng của tôi này, đây là cái ảnh này, tôi đặt đúng bằng này. Đấy. Và sau khi tôi đặt xong thì tôi sẽ dùng cái phương pháp là tôi giảm opacity để 50% cho các bạn dễ nhìn. Cả lớp mình nhìn được cái này chưa? Vậy thì cái mặt nạ chúng ta không giới hạn ở vấn đề là dùng gradient nữa mà có thể dùng bằng ảnh, dùng bằng chữ, dùng bằng cái gì đó tùy các bạn. Được chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó khá là được rồi thì lúc này tôi sẽ tăng lên 100%. Và cái công đoạn của tôi thì rất là đơn giản, là tôi chọn vào đối tượng hình của tôi và tôi dùng cái phương pháp là Edit và chọn vào Ctrl X. Ctrl X là cắt nó đi. Là cắt hẳn nó đi. Được không? Sau đó thì tôi sẽ chọn cái tấm ảnh của tôi là rất là đẹp rồi. Tôi sẽ chọn cho nó cái mặt nạ. Và sau khi tôi chọn mặt nạ xong rồi tôi tích đúp vào nó. Tôi tích đúp vào nó nhá. Thì có phải là khi mà tôi copy cái ảnh rồi, ở đâu rồi, thì lúc này vào trong mặt nạ, đây là mặt nạ màu đen, tôi sẽ dùng cái phương pháp là Edit và tôi chọn vào Ctrl Shift V là paste tại vị trí. Coi ngày copy ở đâu thì paste tại vị trí ở đấy. Tại sao lúc nãy là thầy Khánh cho cái ảnh vào giữa cái hình đó để làm gì? Tôi ướm trước. Thì tôi ấn vào Ctrl X, sau đó thì tôi cho vào mặt nạ, tôi ấn vào Ctrl Shift V thì nó vào đúng cái chỗ đó. Thì có phải tự nhiên tôi không cần phải điều chỉnh không ạ? Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo. Hiểu. Rồi,
Sau khi mà tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl Shift V xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tấm ảnh của chúng ta bị mất, bởi vì lý do rất đơn giản là cái nõi trong của đối tượng của chúng ta nó bị sao á? Nó là màu gì ạ? Alo. Nõi trong của cái hình nó là màu gì ạ? Màu trắng ạ. Nõi trong là màu đen thì nó mới mất hình chứ em. Vâng, đúng rồi ạ. Dạ. Em nhìn cái mặt nạ chưa? Còn cái màu trắng bên ngoài thì lại là hiện hình đúng không? Thì nó giữ lại cái hình của em đúng không? Nhưng trong phiên bản mặt nạ của Inloot thì nó rất là hay ở chỗ này, khi mà chúng ta ấn vào Invert Mask thì nó sẽ đảo ngược những cái gì bị thủng thì lại là hiện hình. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Thì nó lấy cái hình bên trong ra. Đúng rồi. Và sau khi làm xong thì tôi có thể thoát lại như này, thì lúc này tôi có thể cầm đối tượng này tôi đặt vào đây được không ạ? Các bạn có nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên hình của tôi đã tạo mang một cái phong cách khá là Photoshop rồi. Và lúc này tôi gõ vào đây tôi đặt vào đấy. Đó, mọi người nhìn thấy nha, nó đọc được tất cả các thông số mà chúng ta đang làm. Vậy thì lúc này ở trong này giá trị của chúng ta đang gặp vấn đề, đó là gì? Sự tương phản rất yếu. Vậy tôi sẽ thay đổi một cái màu bằng cách tôi sẽ chọn vào gradient. Tôi tích đúc vào đây và tất nhiên tôi sẽ chọn một cái bút đi. Sau đó tôi sẽ làm sao? Tôi chỉ vào đây là một cái màu vàng. Sau đó tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chỉ một cái màu cam. Ví dụ như thế này. Có được không? Đấy là vấn đề đấy. Và tất nhiên là chúng ta được quyền chọn rất nhiều thể loại màu khác nhau để có thể là tạo ra sự khác biệt. Đấy, ví dụ như thế. Và lúc này thì tôi có thể chọn cho nó đậm hơn bằng cách là tôi sẽ chỉ vào đây lấy màu nó hơi đậm hơn, cam hơn như thế này. Được chưa? Và tất nhiên cái màu vàng này tôi sẽ kéo lui xuống dưới một tí nữa và tôi tích thêm một cái màu nữa ở đây. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là trắng. Trắng của tôi thì tôi có thể như thế này. Tôi có thể như thế này. Đấy, mọi người có nhìn thấy cái sự sáng lên rồi ở chỗ giữa của chúng ta không ạ? Alo. Alo. Dạ, có thấy ạ. Rồi, thì các bạn để ý cho tôi cái việc đó. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào màu và chúng ta sẽ tự chọn cái màu. Chúng ta hơi đá thêm tí vàng vào đây. Tôi sẽ lấy màu như này cho nó tươi hơn. Được chưa? Hoặc là có nhiều người khi tích vào đây một cái thì mọi người sẽ chọn là trắng hơn như thế này. Đấy. Nó tùy theo tính chất để chúng ta có thể làm cái hình của thiết kế của chúng ta thôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì ở đây nó có hai giá trị là nếu bạn là lười. Tôi đang nói nhá. Nếu là lười thì chúng ta sẽ dùng phương pháp hình tròn. Và chúng ta chỉ cần vẽ qua một cái vị trí như này thôi. Đấy, lười thì dùng như này. Quét qua đối tượng của chúng ta thì chúng ta sẽ dùng lệnh là Ctrl số 7 thì tự khắc cái ảnh của chúng ta sẽ được như này luôn. Alo, cả lớp mình nhìn được cái này chưa? Còn cái cách thứ hai nữa là gì ạ? Người ta có thể lấy chữ thôi thì cũng được. Người ta có thể dùng cái phương pháp lấy chữ thôi nhá. Tôi sẽ copy này và chúng ta sẽ chọn vào Image Change. Và sau khi Image Change xong thì chúng ta chọn vào Expand thì chúng ta chuột phải vào. Thì đối tượng của chúng ta sẽ tồn tại dưới dạng group nên là tôi sẽ xóa cái này đi. Và tất nhiên những cái biểu tượng lõi bên trong thì tôi sẽ xóa đi. Thế ạ. Chọn hết màu đã. Chúng ta cứ chọn một cái màu ví dụ như là một cái màu đỏ đi. Để nó đi theo âm bảng và dương bảng của chúng ta đi. Rồi phóng to lên tất cả đi. Sau đó thì chúng ta sẽ loại trừ cái biểu tượng nhân ở bên trong và bên trong. Thế là xong. Lúc này chúng ta đã có một cái logo và chúng ta chấn vào Ctrl G, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế của chúng ta thì chúng ta đặt ở vị trí. Nó đặt ở đây. Alo. Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi, hiểu cái này chưa? Thấy rồi thầy. Sao em? Dạ hiểu ạ. Rồi nhá, tiếp theo này, có những cái người thì người ta có thể đặt cái phương pháp là quét qua đây và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng chuột phải chọn vào Clipping Mask. Với cái Clipping Mask này người ta tạo ra một chất liệu nó hay hơn một tí thì người ta có thể giữ nhé. Trước khi làm này, người ta sẽ copy cái này thành 2. Tại sao này copy thành 2? Bởi vì khi người ta chọn vào đây, người ta chọn vào Ctrl số 7. Hiểu Ctrl số 7 không? Dạ hiểu. Thì trong cái bút của chúng ta nó có một sự đồng bộ là các bạn có thể dùng cho đồ ăn, các bạn có thể dùng cho nhà hàng, các bạn có thể chọn một cách gì đó tùy các bạn, được không ạ? Thì đây lúc này tôi sẽ chọn vào file và tôi chọn vào một cái biểu tượng là Ctrl C, Ctrl F và tôi chọn vào file, tôi chọn vào phần plate. Cái phần này của các bạn thì nhớ một điều rằng cho tôi đó là gì ạ? Chúng ta có rất nhiều cách để lựa chọn.
chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào background, sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái phần texture. Các bạn có thể chọn texture cũng được nha. Ở trong phần texture của chúng ta là nghĩa là sao? Chúng ta có thể chọn cái này. Và như tôi đã nói cho các bạn biết là cái ảnh của chúng ta thì nó để tạo ra một cái tính chất mà nó đồng bộ. Người ta có thể chọn vào file, chọn vào phần plate, sau đó thì chọn một cái background theo kiểu chất liệu như thế này. Sau khi chọn xong này thì các bạn sẽ xoay cái đối tượng ly cho tôi, và lúc này chúng ta thực hiện thao tác là tôi tích vào đây một điểm. Sau đó thì tôi sẽ kéo ngang cái này nó một điểm. Đấy, các bạn có nhìn thấy ảnh của tôi chưa? Sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này thì bạn có hai cách là nếu mà bạn đặt vào đây và quét qua tất cả này và cho xuống dưới thì có phải là xuống dưới cái nền này của chúng ta không ạ? Alo? Alo? Đúng rồi. Lúc này các bạn có thể chọn cho tôi cái hiệu ứng là một là bạn sẽ chọn cho tôi một cái mặt nạ, hoặc quên mất hòa trộn, multi là làm đậm màu, và cái này bạn gõ cho tôi, hoặc là color là thay đổi màu sắc, được chưa? Ví dụ nếu mà bạn chọn vào short line nó sẽ được như này, thì cái chất liệu vàng của các bạn nó có chất liệu. Ok, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Alo? Thấy à. Rồi, còn loại thứ hai nữa là gì ạ? Nếu bạn không dùng cái hòa trộn thì đây tôi sẽ kéo ra cho bạn xem. Như tôi đã chia sẻ cho các bạn là có rất nhiều cách xử lý để cho cái background của chúng ta đi đến một cái kết quả. Tôi sẽ kéo đây và cái này tôi vứt đi. Cái này tôi sẽ kéo ra một độ nữa. Và tất nhiên là cái độ này thì các bạn nhớ cho tôi là nếu tôi dùng hòa trộn làm sáng ảnh thì nó sẽ sáng hơn bình thường này. Các bạn có nhìn thấy sáng hơn bình thường không? Vậy thì cái sáng này bạn có thể được quyền là chọn một cái màu, một là tông màu nâu. Và tôi sẽ chọn vào đây. Tôi chọn vào cả hai cái này. Các bạn có nhìn thấy này của tôi chưa? Rõ ràng nếu mà bây giờ tôi lại sử dụng cái thủ pháp đó là gì? Tôi đưa cái ảnh này vào trong mặt nạ của cái miếng ở dưới thì được không ạ? Alo? Dạ được ạ. Ok, vậy thì lúc này các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào file, tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl X, sau đó thì sang đây thì tôi sẽ làm một cái thao tác là tôi tích đúp vào đây, bỏ clip đi và Ctrl Shift về. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ được như này. Tôi ấn vào invert thì nó sẽ đảo ngược như này. Các bạn có nhìn cái ảnh của tôi chưa? Ok, và sau khi lựa chọn xong thì sẽ back lại như này, thì lúc này tôi sẽ đưa cái đối tượng này vào vị trí cũ thôi. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái chất liệu hình của tôi chưa? Alo? Dạ có. Và cái chất này. liệu hình này các bạn được quyền là chọn multi này sẽ làm đậm màu. Bạn chọn vào short line, nó overlay nó sẽ được như này. Đấy, có nghĩa là mỗi một cái giá trị chúng ta đều có thể làm được hết tất cả những tiêu chí mà chúng ta mong muốn nha. Rồi. Cũng tương tự như vậy với cái hình này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình tròn, và trong cái bút, trong cái input của chúng ta nó có cái bút có sẵn này, bạn tích vào đây cho tôi. Và cái bút này đang là màu trắng nhé, các bạn nhớ nhé. Tôi sẽ chọn cho nó một cái bút tên là màu đen. Và sau khi tôi đã chọn bút màu đen xong thì tôi sẽ chọn vào vị trí là rơi tầm khoảng số 5. Cả lớp mình có nhìn thấy cái này của tôi không ạ? Alo? Dạ có thấy ạ. Và các bạn phải để ý rằng là tất cả những cái bút này tôi đang dùng màu đen thì tôi đưa vào trong mặt nạ đều được. Tôi có thể chọn vào thuộc tính là cái bút của tôi có thể dùng cái phương pháp là một cái bút có sẵn. Và cái bút này tôi có thể next qua. Và đến cái bút nào mà tôi thấy là nó hợp lý thì tôi sẽ dừng lại. Ví dụ tôi tích vào đây. Các bạn có nhìn này chưa? Bút này là số 5. Các bạn có nhìn thấy cái tung tóe này của tôi chưa? Cái này có được không? Cái này có được không? Và tất nhiên là cái này có được không? Mỗi một cái thì chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính. Đây ạ. Alo, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Thầy ơi, cho em hỏi là cái bút này... Nói đi. Thầy ơi, cái bút này là thầy bấm vào đâu để kiếm ra như này đấy ạ? Cái bút này là ấn vào bút. Đây, em nhìn nhá. Bình thường nó sẽ như này. Các bạn ấn vào quyển sách và ấn vào biểu tượng bút rồi, nó có sẵn này nhá. Nó thuộc tính bút mà. Đấy thì em ấn vào đây, tự khắc nó có. Để em ấn next qua. Em hãy chọn những cái bút mà em thấy là nó hợp lý nhất. Ví dụ như đây là những cái đầu xước như này thì em có thể chọn một trong những cái này. Đấy, em có nhìn cái này chưa? Alo?
Dạ, có thấy rồi thầy. Dạ. Rồi, sau khi làm xong cái này thì em có đồng ý với tôi là tôi sẽ xóa cái hình đi và tôi chỉ lấy màu như này, đặt như này được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Vậy thì với cái này thì tôi hỏi các bạn nhé, nếu tôi dùng phím X mà tôi chọn một cái màu chẳng hạn, ví dụ tôi chọn một cái màu vàng như này thì nó có được không các bạn? Alo. Cái này hợp lý ạ. Đấy nhá. Dạ. Rồi, lại làm thêm một cái phương án nữa xem nó có hợp lý không. Thì phương án này tôi sẽ để một cái màu tên là đen. Và tôi sẽ đưa cái bút này vào trong mặt nạ của chính cái hình tròn đó. Hình tròn là cái màu đỏ đấy, các bạn nhớ nhá. Thì tôi ấn vào đây là Ctrl X. Đấy, tôi đang nói rất kỹ cái phần này để cho các bạn có những cái cách xử lý. Mỗi người có một cái cách khác nhau. Tích vào đây, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng lá mặt nạ. Rồi dùng lệnh là Ctrl Shift V. Ctrl Shift V tại vì là do nó là màu đen nên khi tích vào đây một cái thì nó sẽ làm mất cái hình chỗ đó. Và tôi muốn là tôi dừng lại chỗ này thôi, tôi ấn vào đây. Thế là sao? Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Alo? Alo. Dạ vâng, thấy rồi ạ. Rồi, vậy thì sau khi mà tôi đã xong cái này rồi thì tôi chỉ việc làm sao? Thử đặt vào đây xem. Các bạn có nhìn thấy nó thủng không ạ? Các bạn nhìn thấy thủng rồi chưa? Đấy, ví dụ như đặt logo người ta có thể đặt như thế này. Người ta bỏ cái logo này đi ra đây. Các bạn có thấy không? Alo? Cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ, thấy rồi thầy. Đấy nhá, nó có rất nhiều cách để các bạn lựa chọn nhé. Ví dụ đây là phong cách. Giờ tiếp theo là phong cách thứ hai nữa là gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái đây, cái mặt nạ của chúng ta là do cái này. Và do là cái hình của chúng ta là sẽ tích đúc vào vị trí bên này của chúng ta đây. Chúng ta kiểm tra lại cái đường viền này của chúng ta nó đang gặp vấn đề, chúng ta bỏ cái này đi. Được chưa? Đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là do là cái hình của chúng ta muốn đẩy mạnh nữa thì các bạn có thể dùng cái phương pháp là Effect. Chọn vào Style và chọn vào Drop Shadow là bóng của đối tượng. Và đã là bóng của đối tượng thì các bạn sẽ chọn đang là Multi. Tôi sẽ chọn vào Normal và tôi chọn một cái bóng tên là màu trắng. Và cái này thì các bạn có thể nai tí vàng và để cho nó xuất sắc hơn. Và tất nhiên là Preview. Đấy ạ, độ nhòe của bóng thì tôi sẽ lăn chuột lại. Được chưa? Đấy nhá, nó có nhiều cái trường hợp mà chúng ta đang dùng. Độ nhòe, độ 100% là bao nhiêu phần trăm này. Ok, Enter. Đây nhá. Hình của chúng ta đã được là dùng qua mặt nạ. Tiếp theo. Cái phần này thì của các bạn là chui vào nạ thì các bạn có thể đẩy lên trên và xuống dưới giúp tôi để làm sao nó phù hợp. Và cũng có thể nó sẽ thu nhỏ lại một tí nữa để cho nó sẽ đầy đủ tính chất hơn. Rồi, xong. Một thằng. Phần thứ hai nữa là chúng ta vừa nói đến một cái tiêu chí của những cái tròn tròn xoáy xoáy mà có rất nhiều đội mà trẻ nó đang hơi hay dùng chẳng hạn như này, có thể chấn vào đây. Trong cái này thì các bạn đã biết một cái lệnh như sau, đó là hôm trước chúng ta có dùng một cái mặt nạ. Dùng một cái chất liệu thì đúng hơn. Đây ạ, tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn. Thoát ra nhé. Hôm trước chúng ta có dùng một cái chất liệu, đó là chất liệu về pattern. Và chúng ta sẽ chọn vào cái graphic. Và đây là những biểu tượng về hình dạng chấm. Next qua thì dạng sọc. Được chưa? Và lúc này thì chúng ấn Shift X để nó trở thành cái viền này của các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Và lúc này chúng ta sẽ xoay theo chiều chéo này ra cho tôi. Với cái này thì các bạn nhớ cho tôi một tí nữa là khi mà tôi dùng hòa trộn làm sáng này thì nó sẽ được là màu sáng thôi. Đấy, các bạn có nhìn thấy rất là nhiều những cái đối tượng mà hiện tại bây giờ đang thiết kế theo hình thức này không? Có thể là cho nó nét to ra một tí nữa theo cái cách mà của các bạn. Được chưa? Đấy, các bạn có thể chọn cho tôi một cái viền. Đấy nha, tích vào đây một cái. Ok. Và thu nhỏ lại, ví dụ cái này là một cái chấm rất là bé thì các bạn có thể chọn vào đây. Và tất nhiên là lúc này thì bạn có thể gõ vào cho tôi là giá trị bao nhiêu phần trăm, đấy là việc của mọi người để làm sao cho chúng ta có cảm giác được cái hình của chúng ta thiết kế rồi. Tiếp theo nữa thì các bạn nhớ là cái hình tròn của tôi tôi vừa làm cho các bạn, đó là một cái hình tròn như thế này. Sau khi tôi đã có một cái hình tròn xong này, các bạn là
có một cái thao tác. Đấy ạ. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái D là màu trắng và nét đen, và lúc này tôi sẽ làm mất giá trị của cái màu trắng đi, và tôi tăng giá trị lên rơi tầm khoảng 100, và tôi sẽ chọn là cái nét của tôi là nét đứt. Sau khi tôi chọn là nét đứt xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ chọn vào số 9. Ví dụ đang là 11 thì tôi có thể gõ vào đây, tôi sẽ chọn là số 9 chẳng hạn như này. Quên mất, chốc của chúng ta đang hơi nhiều. Chúng ta chọn vào đây số 9. Sau khi tôi chọn số 9 xong thì tôi sẽ convert cái đối tượng này của tôi thành những cái nét. Thì tôi chọn vào Object, tôi chọn vào Pattern Transparency. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào kênh Alpha giúp tôi. Nhìn chưa? Lúc này đối tượng đã được rồi thì tôi chuột phải, tôi chọn vào Ungroup ra. Rồi, cũng tương tự như vậy thì lúc này tôi sẽ chọn một cái hình chữ nhật, giống như vừa rồi có nhiều bạn bảo là không cần phải đặt vào tâm giữa đâu, mà chúng ta có thể vẽ một cái hình ô vuông và Shift X. Chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 của chúng ta. Ví dụ cái này là bạn chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và text vào đối tượng làm gốc. Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái câu chuyện, đó là chọn vào căn giữa của đối tượng của chúng ta thì nó sẽ được như này. Và tất nhiên là sau khi làm xong chúng ta sẽ quét qua giữa nét và hình. Và chúng ta sẽ xóa bỏ tất cả phần thừa ngoài đi bằng công cụ Shift M. Đương nhiên là giữ phím Man và xóa rồi. Đó. Nếu mà trượt tay thì chúng ta có thể xóa lại nhá. Đó. Và chúng ta sẽ đi lên đây. Hứng đỡ cũng sao vậy? Được chưa? Gì đỡ đi. Ok, sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của tôi thì tôi sẽ bỏ qua, thì cái nét này tôi đã xong rồi. Cuối cùng thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng. Màu trắng, bởi vì là khi màu trắng mà xuất hiện như này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl G và căn vào giữa đối tượng của chúng tôi. Các bạn có thể căn bằng đầu phía trên. Các bạn có thể căn sang trái, và lúc này thì bạn sẽ cầm đối tượng này và xé một phát sang cái này, để cái biểu tượng tâm giữa của chúng ta sẽ đặt vào đây. Lúc này cái hình này của các bạn thì các bạn có thể quét qua và cho xuống dưới tất cả, thì cái hình này của chúng ta sẽ đặt vào tâm ở giữa sáng như thế nào. Và cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái góc độ, đó là hòa trộn cho tôi thôi. Overlay thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu sẽ được này luôn. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ có thấy ạ. Và theo thông lệ bình thường thì người ta có rất nhiều tiêu chí là người ta có thể chọn vào đối tượng đó và làm mặt nạ cho nó bằng cách là tôi chọn vào đối tượng. Bước 2 chọn vào Transparency. Bước 3 tích đúc vào ô gần ô ảnh. Bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Sau khi tôi vẽ vuông to hơn hoặc bằng xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái lệnh gradient là đen trắng. Nên lúc này các bạn sẽ nhìn thấy gradient của chúng ta đang là gì? Từ trái qua phải thì tôi thay đổi gradient tôi là theo hình tròn. Đó. Và thay đổi theo hình tròn thì các bạn nhớ cho tôi là cái màu sáng sẽ còn và màu tối sẽ nhiều hơn, thì tôi sẽ kéo như này. Đó. Có những người thì làm như này, nhưng có những người thì bảo là thầy em muốn là làm từ trên xuống dưới thì có được không? Ok, thì các bạn sẽ tích đúc ngược lại và dùng phím G cho tôi. Cái này thì bạn kéo ngược lại như này thì nó sẽ chìm vào nền từ dưới lên trên cho tôi. Alo, cả lớp mình nhìn được cái này chưa nhỉ? Dạ có thầy. Rồi, có những người thì lại đặt ra câu hỏi là tôi dùng hình tròn được không? Và chúng ta có thể ấn vào reverse để đảo ngược vùng chọn được không? Đấy, có nhiều người đảo ngược vùng chọn để làm gì? Cái màu đậm tôi sẽ đây nhảy, nó sẽ biến mất ở bên trong này, được chưa? Và tất nhiên là sau khi đặt bên trong xong như này thì tôi lại muốn là cái bên trong nó sẽ biến mất, nên là chọn vào áp dụng cái effect, đây là mặt nạ nhé. Tôi áp dụng effect cho cái mặt nạ ở đối tượng của chúng ta. Tôi chọn vào điểm hạt và tôi chọn vào đây. Đây là các dạng về điểm. Tôi ấn OK. Thì những cái biểu tượng ở bên trong nó sẽ chấm lại cho các bạn. Đây, chúng ta sẽ chọn vào một cái biểu tượng hình. Tôi chọn vào effect, tôi chọn vào điểm hạt, tôi chọn vào đây. Lúc này chúng ta sẽ chọn về giá trị là rơi tầm khoảng 20 chẳng hạn, xem nó có đủ lớn không. Nếu nó bé quá thì chúng ta sẽ không nhìn được. Đấy, các bạn có nhìn thấy những cái chấm của tôi chưa? Alo. Dạ có thầy. Rồi.
Sau khi mà tôi đã chọn chấm chấm xong thì lại đặt một câu hỏi vào thấy ấy, nhưng mà bây giờ em vẫn muốn cái đoạn này nó phải chìm vào nền thì có được không? Đấy, có nhiều người thì bảo là xử lý rất nhiều công đoạn. Vậy thì rất là đơn giản là các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác nữa là bạn có thể nhân đôi hai cái nớp của đối tượng này lên cũng được. Hai là bạn chui vào trong mặt nạ và bạn vẽ một cái hình biểu tượng như thế này. Và cái màu này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là đen. Có nghĩa là bạn chui vào trong mặt nạ này, bạn vẽ thêm một cái miếng đen dưới nữa. Và sau khi chọn ở dưới nữa thì bạn sẽ chọn vào Effect, bạn chọn vào Blur, bạn chọn vào Gaussian Blur. Thì cái này nó cũng tự nhòe ra cho các bạn và tất nhiên nó sẽ chuyển thêm vào nền cho các bạn. Nha. Đây, các bạn sẽ kéo đến đâu thì nó sẽ mờ đến đấy cho các bạn, nhìn thấy chưa? Đấy, để mục đích của chúng ta nha. Rồi có nhiều người bảo là từ cái này thì em muốn phần phía trên nó hơi mờ mờ tí được không ạ? Giữ phím man, copy ra trong mặt nạ mà. Tôi sẽ kéo vào đây để tôi cho nó chìm vào nền. Và lúc này thì sau khi đến đây thì bạn có thể gõ xuống bạn là chìm vừa thôi, ok 50%. Ok, 80%, 70%, 100% đến tùy các bạn. Cả lớp mình nhìn đến cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy thầy. Rồi, tiếp theo sau khi làm xong thì bạn thoát lệnh giúp tôi thì lúc này tôi có cái ảnh này. Các bạn có nhìn thấy ảnh này của tôi chưa? Các bạn được quyền là chọn vào Ctrl C và Ctrl F để nhân bản ra một đối tượng ảnh nữa để làm cho nó đẹp hơn. Chúng ta có thể chọn Softline để màu nó tươi hơn. Nhìn này. Thấy chưa? Màu tươi hơn này. Đó, màu đẹp hơn hẳn. Được chưa? Rồi, tiếp theo sau khi đã làm xong thì bây giờ bạn hãy chọn cho tôi một cái mức ví dụ như là chương trình của cà phê cái gì đấy, bạn có thể lên trên một cái Google xong rồi bạn search. Chúng ta sẽ chọn vào một cái gọi là poster. Sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào một cái hình ảnh. Và tất nhiên là trong cái phần hình ảnh thì nó sẽ có những cái chúng ta sẽ có gọi là vị đắng cuối ngày. Ok, nó có rất nhiều tiêu chí của các bạn nhé, nên các bạn có thể chọn cho tôi một cái text. Ok, vậy thì tôi sẽ đặt tạm một cái text cho các bạn này. Ở đây thì các bạn có thể đi kiếm một vài cái lá cà phê bạn ghép vào, cũng là một trong những cái cách dùng. Thứ hai là bạn sẽ chọn vào cho tôi đây. Lúc này các bạn sẽ chọn vào pen và bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm nữa, và tích vào đây cho tôi một điểm nữa, và tích vào đây cho tôi một điểm nữa. Cái đường này thì các bạn có thể chọn vào vị trí đó. Sau khi làm xong đến đây thì các bạn ấn vào Shift X cho tôi thì tự khắc cái nét của chúng ta đã trở thành cái hình như này thôi. Và cái nét này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu. Nhớ là khi phóng to nên dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào đây để lấy được cái màu của đối tượng. Shift X. Cái này thì là mất viền đi. Và cái nét này thì bạn chọn là stroke, chọn là nét đứt cho tôi. Cái này bạn gõ cho tôi giá trị là rơi tầm khoảng 5. Tiếp theo bạn chọn vào cho tôi là số 2. Bạn chọn vào cho tôi là stroke và chọn vào nét là hình tròn. Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ thay đổi cái khẩu vị nó bằng cách là sổ xuống. Tôi chọn vào mũi tên đây. Mũi tên này là chọn như này, sai. Tôi sẽ chọn ngược lại, mũi tên này là normal hết. Được chưa? Tôi sẽ chọn vào đây, đây là mũi tên đấy. Đó. Những cái này thì các là để trang trí vào cho nó đỡ bị điệu đà, đỡ bị theo kiểu như là nó phải hiện đại tí chẳng hạn, thì mọi người có thể dùng những cái phương pháp như thế này. Đó. Rồi tiếp theo thì các bạn có thể đưa những cái đường chuyển động của các bạn làm sao cho nó đẹp. Thậm chí là những cái biểu tượng logo đặt như này là có thể là một là ăn vào trong, hai là sẽ được ăn ra ngoài. Ví dụ ăn vào trong như này thì bạn sẽ đặt nha. Và tất nhiên cái việc ăn vào như này thì các bạn cũng đã từng gặp một cái file rồi chọn vào plate. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái thư viện, nó là một cái chất liệu. Và cái chất liệu này tôi sẽ phóng to qua tổng quan và tôi ấn vào Ctrl X. Sau đó để cho vào thẳng trong mặt nạ của đối tượng đây. Cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái về tích vào đây và Ctrl Shift V thì cái miếng hình của các bạn sẽ được nhảy. Và tất nhiên cái miếng hình này sẽ phải cho xuống dưới một lớp. Một lớp thì ngay tức là cái miếng hình của bạn có chất liệu. Lý do các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo.
Alo, alo. Dạ Dạ có thầy. Thì cái chất liệu nó sẽ làm ra chất liệu xước cho đối tượng hình của các bạn, thì bạn tích vào đấy là được rồi. Bạn tích vào đây cho tôi là xong. Được chưa? Bước thứ hai là bạn sẽ kiếm cho tôi một cái phông chữ, và phông chữ này thì nó phải liên quan đến cái mà hình nền của chúng ta. Đây, tôi cho các bạn xem một số cái theo kiểu người ta làm trên Inut mà người ta có thể làm như thế này. Đây, Ctrl X. Tôi sẽ thoát ra ngoài và tôi sẽ paste lại cho các bạn xem. Các bạn có nhìn thấy cái chất liệu này không ạ? Alo? Dạ có ạ. Đấy chưa? Vậy thì sau này làm menu gì thì phải có cái chất liệu nhám nhám đấy của tôi thì nó mới làm được nhá. Rồi tiếp theo phần thứ hai nữa là của các bạn này. Lúc này thì các bạn có thể chọn lựa một cái vết xước hay là một cái gì đó tùy các bạn. Thì cái vết xước đấy của các bạn sẽ nằm ở đâu? Ví dụ chúng ta chọn vào một cái bút. Có nhiều người thì bảo là cái bút này có được không? Cái bút kia được không? Ok thì next qua. Các bạn nhớ nhé. Tôi sổ xuống tôi chọn vào cái công cụ bút của tôi. Như tôi đã chia sẻ cho các bạn là nó có rất nhiều loại bút, thì các bạn có thể next qua, next qua, next qua, next qua. Rất là nhiều. Và khi đến một cái bút nào đó, ví dụ bạn thích một cái bút như này thì bạn sẽ cầm một cái bút này và bạn chỉ việc là vẽ một cái đường pen đây cho tôi thôi. Ví dụ bạn vẽ một cái đường nét này ra. Và sau khi vẽ ra thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái, thì ngay tức tôi có một cái nét này, tôi có một cái nét này. Đấy, và cái nét này nó có to nhỏ thì nó được vào cái này. Ví dụ tôi tích vào đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này hình này của tôi chưa? Alo. Rồi các bạn có nhìn này không ạ? Nó sẽ có sẵn những cái nét này cho các bạn. Và sẵn những cái nét này thì các bạn sẽ được quyền làm sao chọn cho nó một cái nét nó có thể là thiên về màu đậm. Ví dụ màu đậm. Sau khi đã có màu đậm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái, ví dụ cái tại vì nó là cái đường nét nên là mình có thể bẻ cong được bằng cách là chọn vào công cụ phím ma và tích lên một điểm. Bạn dùng công cụ Shift C để bẻ cong nhé. Đấy, các bạn nhìn đi ạ, Shift C bẻ cong này. Rồi sau khi đã chọn vào bẻ cong này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị là tôi sẽ chọn xuống, tôi chọn vào số 5, số 6. Nó cũng được như này, và dùng phím O có thể đặt lên trên xuống dưới, có thể sang phải sang trái, đấy là chuyện đương nhiên mà chúng ta có thể làm được. Và tất nhiên là những cái này thì để làm gì, có nhiều người nếu đặt vào đây cho xuống dưới nền, xong rồi quét qua cái nền đó thì cho xuống dưới lần nữa thì nó sẽ xuống dưới cái này. Và cái này của các bạn đã có rồi, bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng hòa trộn thôi, nó dùng hệt giống như Photoshop Overlay. Nếu mà chúng ta chọn vào multi thì nó sẽ đậm màu, và buộc là phải giảm độ đi. Alo. Đấy, thấy chưa? Máy nhiều lúc bị treo phát là biết ngay. Đây, tôi sẽ chọn normal. Tôi giảm cái opacity bằng 20. Đấy, tùy theo tính chất nhé. Các bạn có thể là đưa vào những cái giá trị như vừa rồi mà các bạn làm. Rồi, tiếp theo là bây giờ đến cái phần nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi. Cái này tôi sẽ đẩy lên trên một tí và tôi sẽ thu nhỏ lại một tí như này. Và cái này thì của các bạn thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tôi sẽ chọn một cái text. Và sau khi đã có cái text xong thì các bạn sẽ sổ xuống, các bạn sẽ có những cái cách lựa chọn text. Theo phong cách ngày xưa thì người ta có phông chữ rồi, mình chỉ việc lựa chọn thôi. Thì đây tôi cũng đã tìm ra một vài cái phông chữ. Phông chữ số 1 của chúng ta là phông chữ này. Tôi sẽ cho các bạn chụp màn hình cho các bạn xem. Đó, đây là một cái phông chữ mà chúng ta có thể đi kiếm ở trên mạng. Được không ạ? Sau khi tích xong thì các bạn sẽ sang đây Ctrl V cho tôi. Đấy, đây là phông chữ mà chúng ta đi kiếm về đây. Với những cái phông này thì các bạn nhớ là chỉ cần download, sau đó thì chúng ta chỉ việc làm một cái thao tác là đưa nó vào thôi. Đưa nó vào thì rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chuột phải chọn vào cài đặt. Install là cài đặt nó. Sau khi cài đặt xong thì hãy nhớ là tích vào cái phông chữ đó và ấn F2. F2 để thay đổi tên thì mình thực ra ấn vào thay đổi tên để làm gì, copy tên cho phông cho nó dễ thôi. Sau đó thì sang bên này thì chọn vào phông chữ. Bây giờ thì hãy đặt đúng tên phông mà mình vừa copy. Đây tên phông của nó đây. Mình sẽ back lại một vài cái.
Trường hợp như này thì chúng ta sẽ đi đấy, thì lúc này chúng ta đã chọn đúng tên phông rồi, chúng ta chọn đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy tên phông của tôi chưa? Alo? Dạ, có thấy rồi thầy. Với cái tên phông này thì bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn chọn vào y ngắn và chọn vào nâu đậm này cho tôi nhé. Chọn vào nâu đậm. Đấy, do là cái hình phía trên của chúng ta nó bị một cái hiệu ứng của bóng nên là chúng ta copy nó sẽ đúng bằng cái hình thức đấy. Thì bạn có thể Ctrl Z lại và chọn vào một cái màu, ví dụ tôi chọn một cái màu nâu đậm. Được chưa? Và cái phông chữ của chúng ta đã có rồi thì chúng ta có thể đưa cái nội dung của thiết kế của chúng ta vào. Ví dụ như vị đắng cuối ngày chẳng hạn. Đấy, ví dụ cuối. Các bạn có thể có hai giá trị sự lựa chọn. Một là cái chữ vị đắng. Sau khi chọn vị đắng xong thì bạn sẽ phóng to cho tôi bằng lệnh Shift, và khoảng cách giữa chữ vị và chữ đắng là khá xa nhau nên tôi sẽ thu nhỏ lại để cho nó sát nhau. Để cho cái kết cấu về phông chữ nó cũng đẹp hơn. Phần thứ hai là trong cái phông chữ của tôi như hôm trước tôi vừa chia sẻ cho các bạn, đó là cái file phông chữ đẹp. Ở đây thì nó đã có một cái nền tảng cho các bạn lựa chọn, đó là cái nó có một cái phông được Việt hóa, và phông này thì nó là đây. Các bạn có nhìn thấy chữ menu Hà Nội này không ạ? Đây là phông rất là cổ này. Các bạn có thể Ctrl C và sang bên này và chúng ta sẽ tích vào đây. Tại sao thế? Chúng ta chọn vào đây là cuối ngày. Đó, và sau khi mà tôi đã có phông chữ về cuối ngày rồi thì các bạn sẽ chọn vào vị trí, chúng ta sẽ tích vào đây thôi. Đấy, do là cái hình của chúng ta thì có cái nền tảng là, ví dụ cái màu này tôi sẽ để là trắng có được không? Hay là cái trắng thì tôi phải xử lý ra sao? Hay là tôi phải chọn vào y ngắn, tôi chọn vào một cái màu nó ở phía trên, có thể là màu xanh được không? Đó. Rồi tiếp theo này, sau khi đã chọn xong này thì các bạn sẽ nhớ là cái khoảng cách này là cũng là một trong những cái chúng ta cần phải lưu ý. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống đây. Xếp chữ đơn giản nhất là xếp nó theo hình chữ nhật. Nên là mọi người cứ tha hồ mà mọi người chơi thôi. Chúng ta cứ chọn như này mà chúng ta chơi. Được chưa? Và chơi thì trong trường hợp này thì rơi, ví dụ đặt như này đẹp nhưng mà đặt như này thì nó hơi bị xa nhau. Nên chính vậy mà tất cả những dạng chữ này nếu mà bạn không ngại thì ấn vào Ctrl Shift O cho tôi. Ctrl Shift O chính là biến chữ trở thành đối tượng thường. Và đã là đối tượng thường thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí nữa, thì tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi sẽ đặt vào, tích đúp thêm một lần nữa. Tích đúp thêm một lần nữa thì cái này là chúng ta sẽ đặt vào đây. Cuối ngày có thể đặt như này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Dạ, có rồi thầy. Dạ. Rồi trong cái phần cuối ngày này của các bạn nó cũng có những cái nền tảng lựa chọn. Các bạn có thể dùng cái phương pháp, rất nhiều cái phương pháp để mà làm. Ví dụ như là chúng ta có thể đổ bóng, chúng ta có thể làm gì đó tùy các bạn. Đây, ví dụ Ctrl C, Ctrl F, sau đó bạn kéo từ trên xuống dưới như này. Với cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là cái đối tượng hình của chúng ta được quyền có sự lựa chọn. Có thể là lan tỏa, có thể là như thế nào đó. Ví dụ trong trường hợp này thì các bạn muốn là tạo ra một cái bóng thì các bạn có thể dùng phương pháp. Đây là phương pháp là làm bóng này. Bạn chỉ cần tích vào đây, bạn kéo ngang ngay này cho tôi. Và tất nhiên là khi mà kéo ngang xong thì bạn sẽ quay trở về, bạn này kéo dài xuống như này. Sau đó bạn có thể chọn vào đây. Đấy, thì thực ra là nó sẽ có rất nhiều những cái tiêu chí cho bạn đây. Bạn sẽ cầm biểu tượng này, bạn kéo đây cho tôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái vị trí này xong thì bạn hãy chọn cho tôi cái này và chọn vào multi. Multi là làm đậm màu, nó sẽ được như này. Và tất nhiên là đậm màu thì nó sẽ phải có nguyên tắc là gần thì rõ, xa thì mờ, tích đúp vào đây, bỏ clip đi, dùng hình to, vuông to hơn hoặc bằng. Với cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng là gradient đen trắng, nên là mọi người sẽ trở về đen trắng. Và dùng cái phím G kéo từ trên xuống dưới đây. Có thể là kéo nhẹ hơn. Và lúc này cái gradient của các bạn thì bạn lưu ý cho tôi là cái màu đen của chúng ta đặt đây, và chúng ta có thể kéo tiếp từ đây đến đây.
Đấy, có nghĩa là các bạn có thể dùng rất nhiều phương pháp, và sau khi làm xong thì bạn sẽ thoát và dứt lệnh. Được chưa? Rồi tiếp theo cái phần này thì sau khi đã là lựa chọn xong thì bạn chọn 1, chọn 2, chọn 3 và chọn vào căn vào giữa cho tôi. Cái này phải luôn luôn phải căn vào giữa nhá. Và khi làm về quán cà phê thì bạn phải điền cho tôi các thông tin ở dưới, nó sẽ là cái gì có thể mang về, hay là có thể là liên quan đến những thứ khác nữa, tùy theo tính chất của các bạn. Trong phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái hình này và Ctrl C và Ctrl F và kéo từ trên xuống dưới để tạo ra một cái miếng màu đậm đây. Y ngắn chỉ vào đây để lấy cho nó cái sự chắc chắn về thiết kế. Thường thường nó sẽ đặt như này. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy thì với cái hình này thì bạn có thể thay đổi phong cách bằng cách thay đổi phong cách chữ bằng cách kéo ra hết bên này. Tôi có phiên bản số 2. Với cái phiên bản số 2 như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta thì tôi sẽ bỏ cái này đi. Và còn một cái phong cách nữa mà các bạn cũng chọn vào đây là cuối ngày thì tôi sẽ bỏ cái này chữ đi và tôi đánh một cái chữ cuối ngày khác. Đây ạ. Với cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ khác thôi. Chúng ta sẽ chọn phông chữ rất nhiều loại phông chữ. Các bạn có thể chọn phông chữ dài, chữ ngắn, được chưa? Có những cái phông thì chúng ta sẽ chọn đơn giản. Ví dụ như chúng ta có thể chọn vào một phông chữ nét no. Nói chung là cái gì cũng sẽ mất thời gian. Rồi sang bên này thì chúng ta sẽ copy thôi. Đây tôi vừa copy được một cái phông chữ như thế này. Và sau đó thì dùng phím Y ngắn và chỉ vào đây. Được chưa? Rồi sau khi đã có xong cái phần này của các bạn thì bạn có thể sai sự lựa chọn. Một là cái chữ này của các bạn sẽ bẻ cong lên. Ví dụ bạn sẽ chọn vào cái lệnh Wrap này, nó có lệnh Wrap này. Đấy. Và trong phần Wrap này nó có các loại thư viện cho các bạn có thể chọn Wrap theo cách như này. Đây là một cách. Và bạn sẽ cong ít hay cong nhiều thì tùy thuộc theo tính chất của các bạn thôi. Ví dụ như này một cong ít cong nhiều đây. Và sau khi ấn OK xong thì các bạn sẽ chọn ở đây. Còn nếu không thì bạn sẽ chọn một cái vị trí là đây là thiên về cái chuyện bóp ngang hay bóp dọc này. Đấy, vị đắng của các bạn có thể chọn như này. Và với những cái này xong rồi bạn ấn OK giúp tôi thì lúc này tôi sẽ cầm đây tôi phóng to ra. Diện tích của chúng ta nó sẽ phải lớn hơn. Và sau khi tôi đã chọn và lớn hơn xong như này tôi sẽ kéo vào đây. Tôi sẽ kéo vào đây. Đó. Và cái này của các bạn thì các bạn sẽ đặt thẳng trực tiếp lên đây và tôi có cái biểu tượng này nó sẽ nhỏ lại như này. Được chưa? Đấy, giống như tôi chia sẻ bạn vừa rồi là chúng ta có thể kiếm một cái hạt cà phê và chất liệu cà phê của chúng ta ra sao. Có những người thì người ta sẽ vẽ một cái hình như thế này. Sau khi vẽ xong thì bạn sẽ quét qua đối tượng đó và bạn sẽ kéo vào đây cho tôi. Sau khi quét qua những ngày xong thì bạn sẽ dùng cái công cụ phím là cái công cụ Shift E. Và cái đầu bút hơi to thì bạn tích đúc vào. Size chúng ta có thể chọn rơi tầm khoảng 20, 10. Và chúng ta vẽ không. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí là rơi tầm khoảng 5. Và chúng ta sẽ tẩy một đường tẩy như này. Alo, các bạn có nhìn thấy cái hạt cà phê tôi không ạ? Alo. Tôi thấy ạ. Rồi, sau khi đã có hạt cà phê rồi, tất nhiên trên mạng thì có hạt cà phê nhưng đây tự làm. Các bạn nhớ nhá, và chúng ta sẽ xoay cái hướng này ra và chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại và chúng ta sẽ xoay cái hướng khác nhau. Rồi, sau khi đã chọn xong thì cái này thì tôi sẽ quét qua đối tượng và tôi đưa thẳng vào chất liệu. Được chưa? Và lúc này việc của chúng ta là gì? Đưa thẳng trực tiếp vào thôi, cái chọn vị đắng này. Tại vì do là cái chữ của chúng ta đang là dùng một cái hiệu ứng là bẻ cong nên tôi sẽ làm mất định dạng của hiệu ứng bằng lệnh là Object và chọn vào Pattern Transparency. Cái này thì các bạn chỉ cần chọn vào cho tôi một cái lệnh OK như này, là tự khắc đối tượng của chúng ta bình thường. Và bây giờ thì đổ chất liệu thôi, kiếm ạ. Và chất liệu này thì bạn dùng công cụ phím S cho tôi, đó là chất liệu bên trong. Và tôi gõ thì lăn chuột xuống. Alo.
Rồi tiếp theo, sau khi ấn xong thì bạn có thể tích đúc vào cái công cụ chất liệu này để làm sao tạo ra sự xô lệch cho nó. Ví dụ như xô lệch như này, được chưa? Trong quá trình khi mà xô lệch như này thì bạn muốn tạo ra một cái chất liệu nó đẹp hơn thì mọi người có thể copy, giữ phím man, copy thu nhỏ vào đây, và cái này thì bạn gõ vào cho tôi giá trị là 50%. Rồi các bạn có thể chọn vào vị trí này, copy thêm một cái nữa vào vị trí nhỏ như này. Và các bạn sẽ chọn vào cho tôi 30%. Và sau đó thì bạn tích đúc vào đây ra ngoài thì cái chữ của chúng ta sẽ được nha. Tất nhiên là nó chưa rõ ràng nhưng không sao cả, bởi vì chúng ta còn lệnh là S mà. S của chúng ta vẫn còn mà chúng ta sẽ tích đúc vào công cụ S và bỏ phần transform object. Đấy, chất liệu của chúng ta có thể như này. Sau khi đã làm xong này xong thì tôi sẽ chọn cả đối tượng này và tôi đưa thẳng trực tiếp xuống. Nhé, các bạn nhìn này chưa? Cái chữ này nó rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái màu. Sau khi cái màu xong thì bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn sẽ xô lệch đi. Xô lệch này thì khi mà bạn đẩy như này, bạn chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng này thì có phải nó còn bóng ạ? Chúng ta có hai sự lựa chọn là tôi sẽ quét qua cả hai và tôi dùng công cụ Shift M để loại trừ tất cả những ông tên là màu trắng. Tôi chỉ lại để là những cái bóng đen thôi nhá. Ok. Đấy, thì thực ra là phương pháp chữ thì chúng ta có thể dùng rất nhiều kiểu khác nhau. Và để muốn có được cái sự phong phú đấy thì chúng ta phải đi xem, đi nhìn, chứ chẳng ông nào mà nói bảo là tôi tự nghĩ ra. Cái đấy nó đã trùng ý tưởng của quá nhiều những cái designer ở trên mạng rồi. Có nhiều người ta rất là giỏi, Ctrl G lại. Và vấn đề là chúng ta dùng nó có hợp hay không, nó có đẹp hay không thì là vấn đề là chúng ta tự làm thôi. Đây ạ, sau khi tôi đã làm xong này thì tôi sẽ đặt vào vị trí thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy cái vị đắng của tôi thì tôi sẽ đặt vào đây. Đấy nhá, các bạn có nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ đẩy sang bên này và chúng ta sẽ ướm vào đây thì đã có một giá trị hình của chúng ta được rồi. Tiếp theo một cái nữa thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi nhìn này. Cái này của các bạn thì tôi sẽ lại copy ra một cái này nữa. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là màu sáng hơn, có thể là màu gần trắng, trắng vàng. Và lúc này thì bạn ấn Shift X cho tôi để nó trở thành cái viền. Ở với cái viền này thì các bạn hãy chọn cho tôi hòa trộn dân tầm khoảng 4 hoặc 3 gì đấy và chúng ta chọn vào 5, 6 đấy, ví dụ thử thế để cho lên trên xem thế nào, cho lên trên tất cả. Và lúc này thì chúng ta đã có một cái chữ vị đắng có thể là theo cái cách như thế này. Được không ạ? Và tất nhiên là cái mỗi ngày này của các bạn thì các bạn có thể thu nhỏ xuống và không phải chọn màu đen nữa mà chọn màu nâu. Đấy. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái vị trí là một vài hạt cà phê đặt bên trái, bên phải hay như thế nào đó tùy các bạn. Tóm lại là sau khi làm xong thì chúng ta có kẻ hai cái đường bên này. Y, Civic. Chúng ta sẽ chọn một cái màu. Chúng ta sẽ chọn một cái màu nha. Có nhiều người thì thực ra là muốn tạo ra một cái cảm giác khác biệt nên là mọi người có thể chọn vào đây. Effect. Chúng ta chọn vào Distort Transform và chúng ta chọn vào zigzag thì tự khắc nó cũng tạo ra zigzag này cho các bạn nhìn thấy không ạ? Zigzag này thì các bạn có thể chọn vào. Đây chính là nông sâu của zigzag. Đấy. Tiếp theo phần phía dưới còn là số lượng của zigzag. Được chưa? Rồi tiếp theo là smooth là mềm. Vậy thì trong trường hợp này tôi sẽ lăn chuột xuống, tôi chỉ để nó hơi uốn uốn như này thôi. Đó, sau khi tôi có xong thì tôi sẽ cầm đối tượng tôi copy xuống, tôi có đường thứ hai. Có nhiều người thì đặt như thế này. Đấy, sau đó thì tôi sẽ bỏ cái này bên này đi. Còn hai cái này thì tôi sẽ phải ngồi tôi phải chỉnh lại về sắc độ bởi vì nó đang hưởng tranh chấp chẳng hạn. Đấy, ví dụ như này tôi gõ về 50. Tôi copy sang bên này. Và tất nhiên là sau khi copy sang thì phải nhớ một điều rằng là tôi bỏ cái này đi cho các bạn. Nhìn thấy, tôi sẽ copy này. Đây. Rồi dùng phím O đối xứng lại. Đấy thì đây là cái cách thức mà để người ta có thể lựa chọn cho chúng ta một cái hiệu ứng chữ, và tất nhiên là bạn sẽ phải có một cái địa chỉ điện thoại email. Còn nếu mà cái chữ này của chúng ta nó chưa được hợp lý thì mình sẽ phải xử lý lại. Ví dụ tổng quan toàn bộ cái này tôi có thể để một cái màu Ctrl C và Ctrl B ở phía dưới này, chọn một cái màu tên là trắng này, nhìn chưa? Và cái biểu tượng hình chữ trên này của các bạn có thể là không nhất thiết phải là một cái này nữa,
mà chỉ là một cái màu thôi. Đấy, cũng có thể như vậy. Là chúng ta sẽ phải thay đổi liên tục để làm sao nó phù hợp với cái phiên bản của các bạn nhé. Đấy, chúng ta có thể chọn cam. Ok, thì đây là những cái cách thức mà cho các bạn, đó là khi thiết kế những cái poster cho về đường nét và tạo ra cái đường nét như thế này. Ôi trời. Bị thoát ra ngoài. Ok. Các bạn đợi tí. Sợ. Vẫn còn nguyên cái đoạn này. Đấy, vậy thì trong trường hợp này, ví dụ như nếu mà chúng ta so sánh thì chúng ta có thể chọn một trong hai, chọn 3. Thì đấy là cái cách của chúng ta thôi. Các bạn nhớ nhá. Rồi phong cách mới hiện tại bây giờ người ta cũng có những cái cách về effect rồi 3D cho các bạn, cũng là một cái cách. Nhưng mà trước khi làm điều đấy thì chúng ta phải kiểm tra là cái ổ của chúng ta nó có đầy không. Nếu mà đầy thì chúng ta sẽ không dùng được cái chiêu thức đấy đâu nhá. Đây này, ví dụ nếu mà bạn nào muốn dùng một cái chữ theo phong cách có khối 3D, các bạn sẽ chọn vào effect. Bạn chọn vào 3D. Đúng rồi. Màn hình chưa thấy thầy ơi. Rồi, bây giờ thì share luôn. Rồi, cả lớp mình nhìn đây chưa? Rồi. Nha, thì ví dụ như có những phong cách mà dành cho phiên bản 2023 chẳng hạn thì người ta cũng có thể dùng cái chữ, không nhất thiết phải dùng đây, nhưng mà có những người thì người ta thích kiểu như này 3D và chọn với chút. Và sau khi chút xong thì bạn sẽ nhìn thấy một cái chữ của chúng ta nó có khối. Cả lớp mình nhìn thấy có khối không ạ? Alo. Dạ có thấy rồi thầy. Cái này rất là đơn giản, bạn gõ tất cả thông số x, y, z về 0 cho tôi thì nó sẽ thẳng hàng giống như chúng ta đã ban đầu thôi. Đây. Nhìn chưa? Tiếp theo, giá trị thứ hai là bạn sẽ chọn cho tôi một cái dạng bóng của đối tượng của chúng ta, tích vào đây thì nó sẽ có khối bóng này. Tích vào phát là sẽ có cái này. Nhá, đấy. Và tiếp theo nữa ấn vào đây là sẽ là render, thì tự cái hình ảnh của chúng ta nó sẽ có khối bóng đối tượng lên. Em nhìn thấy chữ bị đắng kia chưa? Alo. Dạ có thấy ạ. Đó, thì đấy là một trong giá trị mà các bạn có thể tạo ra cái hiệu ứng chữ của chúng ta là theo cách này được. Nhưng phiên bản này nó là phiên bản từ 2003 thì nó sẽ có hiệu ứng này có sẵn, nên là mình có thể cài vào. Còn nếu không thì mình có thể dùng như bình thường vẫn có thể được nhá, không nhất thiết về cái này. Bạn có thể dùng file Photoshop, sau đó bạn sẽ up blending option, sau đó bạn chuyển ngược lại cũng được, như nào không vấn đề gì cả. Nếu máy chúng ta yếu chúng ta dùng phương pháp đấy nha. Đây các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên chữ này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây, chữ của chúng ta đây. Thì đây là một trong những cái cách thức mà để chúng ta có thể thiết kế một cái poster theo dạng mà chúng ta mong muốn, rồi với những cái logo, rồi về những cái tư liệu như thế này. Đó, rồi được chưa? Rồi tiếp theo, đối với phiên bản mà đưa ảnh vào như này thì nó sẽ rất là nặng. Các bạn đến để ý cho tôi là nếu mà tôi chọn thì tôi sẽ chọn vào một là số 1 hoặc là 2 số 2 thôi. Đây ạ. Tiếp theo cái nét của chúng ta nó có một cái thuộc tính nữa là tạo ra một cái đường nét, có thể là không giao nhau hay là cắt nhau gì đấy, thì thiết kế poster lần thứ hai cho các bạn. Đó là gì? Tôi sẽ chọn vào đây. Đây ạ. Các bạn vẽ một cái nét như này. Đây. Chúng ta sẽ bỏ mất màu đi. Tiếp theo thì cái nét này của các bạn có thể vẽ như này, rồi các bạn có thể vẽ về vị trí như này, các bạn có thể vẽ như này, và các bạn có thể vẽ như này. Được chưa? Trong quy trình vẽ ra thì những cái đường nét này của chúng ta nó đã là không liên quan đến nhau, nó rời nhau khá là nhiều, và bạn có thể vẫn chỉnh sửa như bình thường. Đây là ứng dụng đấy như nào có thể làm những cái poster cho nhà hàng, các bạn có thể dùng theo phương pháp này. Sau khi chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phương pháp, đó là ấn vào công cụ phím K. Phím K của chúng ta đây ạ, nó có tính năng là đổ màu trên những đối tượng nét. Nó rõ ràng rời nhau nhưng mà nó chỉ cần giao nhau thôi là có thể đổ màu, tích vào đây.
Và tất nhiên là trước khi tích thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, bạn đổ vào thẳng trực tiếp từ đây. Đây là màu này, tích vào đây. Được chưa? Bạn có thể thay đổi màu lại bằng cách là bạn có thể chọn vào đây và tích vào đây. Được chưa? Rồi bạn có thể chọn một cái màu phù hợp. Ví dụ đây là một cái màu tôi sẽ để text bên này, và bên này thì tôi sẽ để màu vàng, tôi sẽ để ảnh chẳng hạn. Đó. Sau khi làm xong thì ở đây nó cũng có một cái này nữa cho các bạn là chúng ta ấn vào K thì nó có một cái thuộc tính ở bên cạnh cho các bạn, đó là Shift N. Shift N là chọn theo từng đoạn thôi. Các bạn có thể chọn cho cái nét này nó dày lên. Đấy, nét này chúng ta có thể cho nó dày lên. Ví dụ chọn 56 và nét đã khác biệt khác nhau cũng được này. Đấy, các bạn nhìn đâu, những cái đường nét này chúng ta có thể sử dụng là rất là nhiều kiểu. Thế nhưng mà tạo ra những nét nó lại rời nhau như vậy. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ảnh nó khá to nên là chúng ta sẽ quét qua cả hai. Sổ xuống chúng ta chọn vào đây. Đấy, và tất nhiên là bạn có thể chọn vào cái nét giữa của chúng ta và chúng ta có thể thực hiện thao tác lên nét giữa này. Đấy, nét này chúng ta có thể chọn là nét này to lên, là nét này chúng ta có thể chọn là to lên nữa. Ok, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào nét và to này. Cái phong cách này thì nó sẽ làm thiên về đồ ăn rồi nhà hàng Nhật nhiều hơn, bố cục tạo hình. Và với cái này xong thì bạn có thể vẫn dùng phím E. Nếu bạn thấy là bố cục này ổn thì bạn sẽ cầm và bạn chọn nó. Còn nếu không thì bạn có thể vẫn điều chỉnh được như bình thường. Cả lớp mình nhìn cái đoạn này điều chỉnh của tôi chưa? Alo? Alo? Dạ có thấy thầy. Và sau khi đã làm xong thì bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau là Expand giúp tôi. Có nghĩa là Expand thì biến đối tượng này trở thành đối tượng thường. Và đã là đối tượng thường thì bạn được quyền sử dụng chuột phải chọn vào Ungroup. Cái này đối tượng của chúng ta riêng biệt rồi. Chuột phải chọn Ungroup ra. Thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là chọn vào File rồi chọn vào phần Plate nhé. Chúng ta sẽ có một cái download. Chúng ta sẽ có một cái hình ảnh về đồ ăn. Chúng ta sẽ năn chuột xuống đâu rồi, tôi back lại. Chúng ta sẽ chọn một cái VinFast. Chúng ta chọn về một cái đồ ăn. Đây ạ. Trong cái ảnh đồ ăn này nó khá là đẹp rồi và phông chữ này khá ổn rồi. Các bạn chỉ việc chọn vào cái hình thôi. Chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào thôi. Đây. Các bạn có nhìn thấy chưa? Tông màu rất hợp lý này, chọn vào đây. Sau khi chọn xong thì các bạn chỉ việc làm thao tác là cho ảnh chui xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 thôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta sẽ được ngay. Alo? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ thấy rồi. Rồi, phần này của các bạn thì dùng phím Y ngắn và thẳng trực tiếp vào cho tôi. Ví dụ, trong trường hợp này các bạn chỉ cần dùng cho tôi một cái text. Và nhớ là text này là text trong khung nhé. Các bạn nhớ nhé, text trong khung các bạn sẽ chọn là P này, bạn tích vào đây cho tôi một tí. Tích vào đây cho tôi một tí, tích cho tôi một tí vào đây. Tích vào cho tôi một tí vào đây. Đó, các bạn có nhìn cái khung chưa? Rồi, sau khi đã text ở trong khung thì các bạn sẽ nhìn thấy text số 2. Chúng ta sẽ có được cái điều này thì các bạn chỉ cần gõ vào đây thẳng trực tiếp bên trong này. Thì lúc này chúng ta đã có một cái bài text. Và text này thì tôi sẽ cho nó to lên. Phông chữ có thể cho nó là khoảng 14 chẳng hạn này. Và màu thì tôi có thể chọn nha. Alo? Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy rồi thầy. Và đây cũng chỉ là một cái cách để mà ứng dụng về cái nét để nó tạo hình ra một cái tờ rơi, nhưng nó sẽ có tính chất là nó khá là độc đáo, và bắt đầu là mình sẽ tính về các tỷ lệ rằng cái miếng hình nó sao cho nó đẹp thôi. Các bạn hiểu cái nét này của tôi chưa? Và cái công cụ về cái nét đó thì các bạn cũng có thể ứng dụng ra rất nhiều thứ khác. Ví dụ như là chọn một cái miếng hình. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào cái miếng thứ hai của các bạn là chọn vào File rồi chọn vào phần Plate. Màu sắc thì các bạn biết là trên cái phiên bản của cái đồ ăn Nhật thì người ta hay có những cái màu như này. Ví dụ tôi chọn vào đây, tôi dùng phím Y, tôi chọn vào đây, tôi lấy màu luôn cái này. Đây. Nên cái người khi người ta làm về nhận diện thương hiệu, tại sao người ta chỉ cần đi học hỏi những cái người đã có kinh nghiệm thôi. Đấy, người có kinh nghiệm thì đây là những cái người có kinh nghiệm này ạ. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái bút pen, bạn tích vào đây cho tôi, tích vào đây.
Và trong quy trình khi mà các bạn làm xong cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái miếng hình ở chỗ đây này. Đây, những cái đường chuyển động này của các bạn. Hoặc là bạn có thể chọn cho tôi một cái miếng nào đó nó có thể liên quan đến việc là hình tròn hay cái gì đó tùy các bạn. Đây, ví dụ có những bạn thì dùng một cái hình tròn cắt dao. Và sau khi đã cắt dao xong thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái miếng hình như này. Tôi sẽ vắt bỏ phần thừa bằng công cụ Shift M. Với cái công cụ Shift M như thế này thì các bạn nhìn là tôi sẽ xóa này đi, và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là cam. Chúng ta sẽ chọn đúng cái màu cam của sushi. Mọi người nhìn cái này chứ nhỉ? Alo. Alo. Dạ có thầy. Rồi, sau khi cái này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng. Dạ có thấy ạ. Rồi, màu trắng nhá. Và cái màu trắng này các bạn hãy chọn cho tôi tên là số 4, số 5 gì đấy, cho nó to này. Đấy, copy cái màu trắng này thành 2, Ctrl D. Tôi copy thành rất là nhiều màu trắng khác nhau. Và lúc này theo thông lệ bình thường thì tôi dùng cái hiệu ứng như sau. Tôi dùng một cái effect, tôi dùng một cái phần style. Ở desktop transform tôi chọn vào zigzag, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ tích vào smooth nên sẽ được nha. Đấy, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Tăng độ này lên một tí. Ok. Cả lớp mình nhìn có nhìn cái này không ạ? Và sau đó thì bạn chỉ việc là đặt cái vị trí này, là thay xoay cái này cho tôi là vị trí này để tạo ra cái cảm giác của cá hồi chẳng hạn. Đó. Cả lớp mình nhìn cái này chứ nhỉ? Tôi thấy rồi. Rồi, vậy thì cái nét này tôi sẽ chọn Dạ cho nó vâng một ạ. cái màu tên là màu đen. Tại sao chọn màu đen? Bởi vì tôi dùng Ctrl X. Ctrl X để làm gì? Để tôi cho vào mặt nạ của miếng màu cam thì nó sẽ biến mất. Bỏ clip đi, Ctrl Shift V thì có phải thủng cho ai không? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Alo. Hiểu ạ. Rồi. Dạ vâng ạ. Sau khi làm xong thì bây giờ tôi chọn vào file và tôi lại chọn vào phần plate tiếp theo. Với cái phương án này thì tôi nói thật cho các bạn biết là cái cách đặt nó rất là đơn giản, là bạn hãy chọn cho tôi một cái hình. Và cái hình này thì nếu chọn đơn giản nhất là hình này. Đấy, các bạn nhìn hình này của tôi chưa? Hình này đơn giản quá, chỉ việc làm mỗi cái thao tác đó là chọn một cái hình chữ nhật vẽ vào đây. Ok, các bạn có nhìn cái hình chữ nhật của tôi không ạ? Shift X. Dùng vo góc này, vo góc nó lại, vo góc đến làm sao nó đến đúng độ thôi. Ok. Cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa nhở? Chọn đối tượng 1, Dạ, thấy rồi ạ. chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chuột phải chọn vào biểu tượng là Clip Emacs. Các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi đã có. Với cái miếng hình này thì các bạn chỉ cần đặt vào vị trí, tôi sẽ đặt vào đây thôi. Có nhiều người cái là làm đồ ăn, người ta có thể làm như thế cách này. Đấy, rồi thậm chí là có thể người ta có thể xoay góc độ ra, đặt như này. Được chưa? Và lúc này chúng ta chọn vào biểu tượng là một cái logo của chúng ta, được không ạ? Đây. Chọn vào biểu tượng là Effect, chúng ta chọn vào Style và chọn vào Drop Shadow thì có bóng. Độ này nhòe nhòe. Thế xong, một thằng. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Bên này tôi có rồi thì bên này tôi cũng phải có luôn. Tôi dùng phím O, tôi kéo ở đây, tôi xuống dưới đây và tôi sẽ làm sao cho nó nhỏ lại. Bởi vì nó sẽ phải có sự đối xứng. Cái này thì tôi sẽ để nó rơi vào khoảng 50 thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Giờ tiếp theo nữa là bạn sẽ chọn vào file, rồi các bạn sẽ chọn vào page cho tôi. Thì lúc này chúng ta không chọn đến logo này nữa mà chúng ta chọn vào download. Trong này thì các bạn cũng có một cái logo sẵn của cái đồ ăn của đây, nhà hàng Nhật thì chúng ta có thể chọn này. Đấy, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Với cái này rất là đơn giản, là các bạn chỉ cần làm một cái thao tác là chây nó ra thôi, bởi vì ảnh nó khá to. Nên bạn chỉ việc image chây, chuột phải đây, chọn vào expand, chuột phải chọn vào ungroup, thì toàn bộ tất cả những ông này tôi xóa hết. Tôi không giữ này cái gì cả, bởi vì đến chuẩn bị sắp tới chúng ta đến chữ rồi. Chúng ta sẽ xóa bỏ phần bên trong đi, Ctrl C. Sau đó bạn sẽ đặt cho tôi vị trí này trên đây. Alo. Alo. Các bạn có nhìn cái này của tôi nhá?
Dạ, Dạ, hiểu thấy rồi thầy ạ. ơi. Rồi tiếp theo nữa là gì ạ? Người ta chọn vào pen đây để làm gì? Người ta đồ vào đây được không ạ? Rồi người ta sẽ làm sao? Đi xuống đây đúng không ạ? Giữ phím Ctrl kéo đây và tôi vẽ đóng đây. Đây. Tại sao lại có cái này? Bởi vì khi người ta làm, người ta cũng đã phải đi xem rất là nhiều rồi, thì cái bút của chúng ta đã tôi vừa nói cho các bạn đây. Các bạn có thể next qua. Chọn một cái đầu bút. Cái này bạn next qua thì bạn đến đây nó có một cái đầu bút rất là hay cho các bạn. Bạn tích vào đây cho tôi một cái. Thì cái nét của nó là màu cam và bạn sẽ làm cho nó mất một cái màu hình này đi, và nét này tôi sẽ cho nó to hơn. Đó, và cái nét này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái thương hiệu đó là đỏ. X quên mất nó phải là đỏ nha. Và cái này thì tôi cho lên trên tất cả. Alo, cả nhà nhìn thấy cái này chưa? Giờ từ cái này các bạn sẽ kéo ở đây và dùng phím O. Dạ, con Bạn thấy kéo rồi từ thầy. trên xuống dưới, bạn kéo sang phải để làm gì? Lấy lại cái vị trí này. Đấy, có nghĩa là thực ra là đâu có phải lúc nào mà chúng ta cũng diêm dúa đâu. Chúng ta có thể là làm theo cái cách của chúng ta hiểu cơ mà. Đấy, bạn nhìn chưa? Và cái này tôi gõ vào đây là 80%. Ok, và cái này màu này thì tôi có thể chọn là không phải màu đen nữa, mà có thể là chọn vào tất cả những phía trên là màu đỏ. Alo, cả lớp mình nhìn cái này của tôi chưa? Rồi, vậy thì lúc này khi mà các bạn sẽ nhìn thấy Dạ, là thấy cái rồi thầy. tính chất của Nhật Bản nó sẽ được hiển thị trên đây. Và nếu mà bạn nào mà cần thiết ra một cái vị trí nữa thì các bạn còn nhớ cái biểu tượng là tôi dùng một cái hình tròn. Tôi dùng một cái biểu tượng quét qua. Tôi dùng Shift X. Đúng không? Còn nhớ này chưa? Với cái biểu tượng này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu hơi xám một tí như thế này. Và lúc này vất thẳng vào trực tiếp từ cái nét của chúng ta là chất liệu. Tôi đang nói cái sự đồng bộ của nhận diện thương hiệu của các bạn là phải có. Ctrl C, Ctrl F này. Sau đó thì làm sao ạ? Đổ màu thôi. Đổ màu của chúng ta là cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ đổ vào đây. Và tất nhiên của chúng ta là phải tích đúp vào công cụ dí chất liệu. Tất nhiên phải tích đúp vào công cụ là xô lệch ngang. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Và đã là xô lệch ngang của chúng ta thì chúng ta được quyền là tích đúp vào, lại tiếp tục chọn vào giá trị là Ctrl C, Ctrl F và phóng to. Thu nhỏ lại. Và dịch chuyển xuống phía dưới. Bạn có hai giá trị lựa chọn nào mà nếu bạn tích vào đây. Cái này bạn gõ cho tôi là 50 thì nó mờ đi. Rồi tiếp theo bạn sẽ ấn vào đây Ctrl C, Ctrl F thêm một lần nữa, bạn sẽ kéo vào đây cho tôi một lần nữa. Và cái này dịch chuyển xuống phía dưới. Ok, cái này thì cái sẽ dùng phím Y ngắn và chỉ vào đây, lấy màu này. Cái này sẽ là 80 này. Rồi, cái này sẽ là 30 này. Rồi, tích đúp vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vật liệu của tôi được nha. Và cái vật liệu này nó khá là rõ nên là mọi người cũng phải để ý là chúng ta chọn 50 thôi. Chọn vào 30 thôi. In vẫn nhìn được nhá, vẫn ra như bình thường nhưng cái chất liệu đó mang tính chất khá là Nhật Bản rồi. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái điều này của tôi chứ nhỉ? Cái này có thể áp dụng cho làm Dạ, thầy bìa ạ. của menu. Làm bìa của cái phần món ăn. Có cái một đầu mục nhá. Ví dụ sushi các bạn có thể chọn như này. Đấy chưa? Các bạn hiểu cái này chứ nhỉ? Alo. Dạ rồi thầy. Vậy hôm nay tôi đã thầy ứng dụng cho các bạn về cái nét của chúng ta, nó có thể tạo ra cái tia mặt trời và cũng có một vài cái thủ thuật để cho các bạn sử dụng hình ảnh trong mặt nạ. Nhìn chưa? Sử dụng mặt nạ cho việc viền ngoài của logo, sử dụng viền ngoài mặt nạ để tạo ra các khung hình cho thiết kế, và sử dụng cái nét của chúng ta để tạo ra hình dạng bố cục cho những cái thương hiệu về đồ ăn. Các bạn có nhìn thấy không? Vậy thì đồ ăn, nhà hàng, các bạn quán cà phê bạn có thể dùng phong cách này nhé. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn sẽ phải xếp tất cả những đối tượng này lại một chỗ để làm gì? Để cho nó ngay ngắn, để cho nó chúng ta đã làm được cái gì cũng là này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi tiếp theo là các bạn sẽ kéo vào đây, bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Ok. Và chúng ta sẽ xem lại một chút về thành quả của chúng ta. Ok, cả lớp mình nhìn này chưa? Rồi, bài hôm nay tôi đã kết thúc ở đây cho các bạn về công cụ về nét nha.
Với cái bài nét này thì các bạn sẽ phải ứng dụng, và tất nhiên là đến buổi sau thì chúng ta sẽ đi nốt phần nét còn lại, sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang hình vuông nha. Alo. Dạ vâng ạ. Rồi, nước mình có câu hỏi gì cho mình cái Thầy ơi cho em hỏi nói ạ. đi. Em nói đi. Vâng ạ. Thầy ơi cho em hỏi là khi mà thầy vẽ về nét ấy ạ, mà có hình cho hình vào bên trong một bên và bên cạnh là để chữ ấy ạ, thì tất cả những cái phần đấy thì để ở vị trí nào trong cái thiết kế này thì hợp lý ạ? Là như nào nhỉ? Cái nét của chúng ta làm sao? Tức là cái phần nét ở dưới thầy, cái phần hình thầy vẽ các cái hình nét để mà ở trong cái khung đấy mình để hình thiết kế với lại hình chữ ấy ạ, cái phần bên tay trái đây ở gì? dưới ạ. Đây đúng không? Cái đường đây gì? cái nét mà thầy có phải là cái này không? Cái ở dưới ạ, tại vì máy em hơi chậm. Vâng, cái hình này. Rồi. Đúng rồi, cái này ạ. Rồi. Thì cái này mình để trong cái phần poster thì để chỗ nào hợp lý ạ? Em nhớ nha, poster của chúng ta luôn luôn là ở đây có một cái giá trị như sau. Chúng ta sẽ chọn một cái màu. Và cái màu của chúng ta em nhìn này, để ý này, chúng ta có thể xoay một là dạng như này đúng không? Đúng chưa? Dạ. Em có thấy là như này không? Và khi như này thì tất cả những phần nét thừa này của em sẽ phải cắt đi này. Còn để lại những nét thừa phía trên và để nó tự do, tự thoải mái nha em nhá. Em hiểu chưa? Và tất nhiên là nhiệm vụ của chúng ta sẽ đặt chữ ở phần phía dưới. Chúng ta cứ đặt chữ như bình thường thôi. Nha, đặt chữ như bình thường ở phần phía dưới là xong. Đấy, còn cái vấn đề là em đặt như thế nào thì chúng ta phải liên quan đến việc là chúng ta đi tham khảo, chúng ta phải làm ra bố cục trước để hoàn thiện đã. Còn đây mới chỉ là gợi mở cho bạn về cái cách thức tạo ra bố cục thôi nhá. Em hiểu cái này chưa? Đó, đặt chữ vẫn vào đây, nhìn thấy chưa? Dạ vâng em hiểu rồi ạ. Vâng, cảm ơn thầy ạ. Đằng sau này em có thể chọn những cái nền khác biệt, rồi cũng có thể là có những cái người ta sẽ tạo ra những cái miếng hình, người ta có thể tạo ra những miếng hình như thế này. Đấy, người ta sẽ tạo ra những cái miếng như thế này chẳng hạn. Mục tiêu cuối cùng là người ta để tạo ra cái cảm giác có thể là khối chẳng hạn, ví dụ thế. Có nhiều kiểu tạo hình mà, nhưng mà mình cứ phải làm đã. Và khi mà mình làm rồi thì mình thấy nói chung là hay nhỉ, thì bắt đầu chúng ta mới tính sau nhá. Đây này, em sẽ chọn vào pen này, em sẽ tích vào đây một điểm này, em sẽ tích vào đây một điểm này, em sẽ tích vào đây một điểm này. Đấy, sau đó em chọn đổ một cái màu, quên mất cái này thì em phải đổ ra ngoài. Đây, tạm thời đổ ra ngoài như này đi. Và cái này thì em sẽ dùng phím, em cầm điểm này em đặt vào đây, điểm này em đặt vào đây, được chưa? Cho xuống dưới này. Và khi mà em chọn xong này em lại chọn một cái pen, em lại tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, em tích vào đây một điểm. Thực ra muốn cái này thì nó sẽ có một cái màu, và cái màu nó chuyển lên vào nền rồi. Còn vấn đề là em đặt chữ nào thì nó tạo ra cái cảm giác lạ cho cái người xem thôi. Có nghĩa là cái này em không phải nhìn thấy ở đâu đấy mà khác biệt. Ví dụ em có thể chọn một cái màu như thế này, nhưng màu này của em nó sẽ là màu nó sẽ đậm hơn, được chưa? Và tất nhiên cái này không phải là hòa trộn nhá, cái này là sẽ là khoảng 100%. Đấy, em có nhìn thấy cái này chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào vị trí pen vào đây một điểm nữa, và chúng ta sẽ chọn vào đây một cái nữa, và chúng ta sẽ kéo vào đây, kéo vào đây. Đấy, vậy thì cái miếng này của em sẽ là miếng màu nó sáng hay là đậm hay là trung gian gì đấy. Và mỗi một cái miếng này em muốn cho nó đậm hơn hay là nó cho nó nhạt hơn so với cái hình phía trên. Ví dụ như này. Ở cái này thì em sẽ cho nó sáng. Vậy thì mỗi một cái này của em, ví dụ là đặt là 50. Cái này sẽ là 50 chẳng hạn nha, quên mất. Đây, cái này sẽ là 50. Cái này sẽ là 80. Cái này sẽ là 80. Cái này 100. Cái này là 10. Đấy, em nhìn thấy cái cách nhỉ? Alo?
Alo alo. Dạ. Vâng Thực ạ, ra là em hiểu. thực ra là bản thân cuối cùng nhá, sau khi em làm xong ấy, em có thể được quyền tùy ý trong cái việc mà đặt text của em. Có những người thì người ta đặt text cho một cái thương hiệu nhà hàng của người ta thì người ta có thể chọn vào file, rồi người ta có thể chọn vào cái công cụ là plate, sau đó thì người ta sẽ chọn đến một cái download, sau đó thì em sẽ có một cái phông chữ thì không nói rồi, nhưng ví dụ như là logo mình có rồi nhá, đây là logo mình có rồi thì mình sẽ chọn vào đây, mình sẽ copy cái này. Đấy, Ctrl C này. Đấy, sau đó sang bên này này, được chưa? Đặt vào đây. Còn cái phông chữ thì em có thể chọn một cái phông chữ nào đó, nó có thể dày cái gì đó, nhưng mà tạm thời thì mình cứ chọn đã, để làm sao cho nó có sự khác biệt. Ví dụ tôi chọn vào đây. Sau khi chọn xong cái này xong thì em sẽ có một cái việc này, em sẽ làm cho cái này chìm vào nền. Đấy, vẽ một hình to hơn hoặc bằng. Có nghĩa là tạo ra các thể loại bố cục nó khá là lạ, nhưng mà vấn đề là để mục đích của tôi là tôi làm như này. Bởi vì là cái việc mà làm menu thì nó không có ấn tượng gì nhiều, nhưng mà khi nhiều lúc làm những sản phẩm truyền thông trên mạng, nó lại đem lại cái cảm giác cho em đó là về cái thiết kế, và người ta phải dừng chân lại, người ta bảo ô cái này trông hay nhỉ, hoặc là cái này trông mới nhờ, hoặc là mới nó không phải là cái vấn đề là nó sẽ tư duy là ở một là đẹp, hai là lạ, và cái lạ đấy đôi lúc lại khiến cho chúng ta lại đưa em là một cái kết quả. Rồi chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào cái cuối cùng. Hãy làm từng cái một, nhưng mà mỗi một cái thì mình làm mình có ý của mình là mình sẽ tại sao cho chìm vào nền. Bởi vì khi chìm vào nền như này thì em mới làm được cái việc mà em đặt chữ xuống phần phía dưới. Đấy, sau khi làm xong này đặt vào đây, thoát lệnh. Text của em thì em đã có rồi thì em sẽ kéo xuống đây. Cái này của em thì em sẽ phải dùng phím G và em kéo đây. Đó, dứt lệnh. Đây, màu này của em sẽ chọn là màu nâu. Tiếp theo sau khi có màu nâu xong thì em sẽ có một cái bài mô tả về một cái đoạn, ví dụ nó có thể là một trong cái bài giới thiệu về nhà hàng của em, nhưng mà nó là trong phần giới thiệu của quyển catalog, ví dụ như thế. Roboto. Sau khi ấn vào Roboto xong thì cái phông chữ nó đặt như này, đặt xuống đây, và cái này đặt xuống đây. Phông chữ muốn căn đều thì ấn vào Ctrl B. Quên mất Ctrl Shift B, quên mất. Đây nó sẽ có lệnh căn đều cho các bạn, đó là paragraph. Trong paragraph thì em sẽ này, Ctrl Shift G, căn đều. Và để muốn chia cái cột này ra thành rất nhiều đối tượng khác thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl. Đấy nhá, chúng ta sẽ chọn vào Type, chúng ta chọn vào biểu tượng đó là Area Type Option. Và cái này thì em sẽ nhìn thấy là cái number của chúng ta nó sẽ có số cột này, đây số cột nằm ngang này, và đây là nằm dọc này. Đấy, và với cái giá trị nằm dọc như này thì em sẽ tạo ra cái khoảng cách giữa các cột, thì em sẽ có một cái lệnh khoảng cách của cột ra đây. Đó, sau khi khoảng cách cột rất hay, chỗ này là cái chỗ này là chỉ cần thu nhỏ lại, phát này tự text này sẽ tự trôi sang này cho các bạn. Là rất là đơn giản cho các bạn nhìn này. Đấy nhá. Đây. Này em nhìn này, kéo này. Đấy, cả lớp mình nhìn cái này chưa? Alo. Alo. Dạ, thấy rồi thầy thì ạ. các bạn sẽ nhìn thấy là cái việc mà mình trình bày một cái trang dành cho việc giới thiệu của chúng ta nó đã có sự khác biệt rồi. Chúng ta chọn vào đối tượng 1, chúng ta chọn đối tượng 2, và dùng công cụ Shift M thì tôi sẽ bỏ tất cả phần thừa đi. Phần thừa thì tôi bỏ đi thôi, còn cái phần bên trong tôi vẫn giữ nguyên mà. Đấy thì em phải nhớ một điều rằng là sau khi làm xong này thì cái này logo của chúng ta đặt vào đây. Đấy, logo của chúng ta đặt vào đây. Đấy, chúng ta sẽ đặt chính xác là vào vị trí bên trái hay bên phải. Tại vì đôi lúc mà bên trái bên phải là phải tính toán, chứ không phải là tự nhiên mình đặt mình làm bố cục trước xong rồi mình đặt logo vào sau, không phải có vậy đâu nhé, các bạn nhớ nhé.
Chúng ta khóa điểm cái đối tượng này bằng Ctrl 2. Chúng ta quét qua cái này, quét qua cái này nữa, quét qua cái này nữa. Đây chúng ta sẽ quét qua Ctrl 2 tiếp theo một lần nữa đây. Quét qua cái này được logo rồi. Thì em đặt ở bên này. Đấy, thì nó rất là hợp lý chẳng hạn. Đấy, tích đu vậy. Rồi, mọi người hiểu cái này chưa? Ancan 2 mở ra, chúng ta đã có một trang gọi là giới thiệu về một cái nhà hàng, một cái thương hiệu của chúng ta theo cách của chúng ta. Đấy, cách cho tôi thích làm như thế này. Nó khác biệt, được không ạ? Alo. Dạ vâng, hiểu rồi thầy Đấy ạ. thì có nghĩa là thực ra bản thân cuối cùng nhá, em có thấy là tất cả những bao bì, nhãn mác, catalog, cả file thì nó đều phải mang một cái tạo ra giá trị. Còn nếu mà bạn nào muốn nâng cấp thêm phiên bản nó kỹ hơn nữa thì hãy đi theo những chi tiết trong logo để tạo ra bố cục nó mang hơi hướng của logo, thì đấy mới là tốt nhất. Bởi vì nhìn một cái đối tượng nhỏ nhất thì cũng đã biết là đây là của thương hiệu A hay thương hiệu B, thương hiệu C nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên cái ảnh này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi cho lên trên tất cả, và tôi có thể đặt lệch như này, đặt lệch như này được không? Và cái miếng màu này tôi có thể đặt lệch như này được không ạ? Ok, các bạn thấy không? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ vâng, có thấy thầy Ok, ạ. thì lúc này thì tôi đã kết thúc cho các bạn về cái đường nét rồi, nên là các bạn về nhà các bạn sẽ luyện cho tôi với cái đường nét này, làm về chủ đề về cà phê, chủ đề về nhà hàng cho tôi nhé. Hãy tập trung cái vấn đề đấy. Để thứ nhất là chúng ta có thể hơi hướng là chúng ta bắt đầu làm menu này. Bởi vì là khi liên quan đến kiểu menu và catalog thì nó khá là giống nhau nhá. Nên là mình sẽ học hai cái đấy thì mình sẽ làm được hai cái bộ phận trên thị trường hiện tại bây giờ. Còn tất nhiên là sự sáng tạo hay không nó còn tùy thuộc vào khả năng là từ cái giá trị bên trong của các bạn. Phần thứ hai là bạn cũng phải là người học hỏi, đi tìm hiểu, đi xem nhiều, đi nhìn nhiều, đi viết nhiều. Nhưng vấn đề là tôi có vẽ được cái mà thứ tôi nhìn không. Thì khó đến đâu các bạn bảo tôi sẽ hỗ trợ cho các bạn được điều đó. Còn nếu mà chúng ta bảo là em không đi nhìn hay bảo em tự làm mà có ra cái mới thì xin lỗi là không bao giờ có được. Bảo có những người bảo là đi ăn ở nhà hàng, chưa bao giờ đi ăn thì làm sao biết là nó như thế nào, đúng không? Chưa bao giờ cầm một cái menu ra sao, chưa bao giờ nhìn vào những cái thứ mà người ta đang làm xuất hiện trước mặt bạn thì ra sao thì nó khó. Đấy nhá, thì chúng ta làm ở đâu thì chúng ta sẽ xem ở đó, chúng ta làm ở đâu chúng ta cầm nắm ở đó. Chúng ta đi đến nhận một thương hiệu nhà hàng thì chúng ta cũng phải hỏi rằng là đấy là những cái gì anh chỉ cần thiết kế, anh chỉ thiết kế hết đây cho em, hoặc là thu thập tất cả những cái lại đây cho em thành một bộ, để thứ nhất là về em sẽ triển khai phát triển lại. Khi thu thập lại thì bạn cũng có một cái mường tượng là mình cần thiết kế cái gì, nó kích thước bao nhiêu, nó phù hợp, đúng không các bạn? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Dạ, hiểu rồi thầy. Ok nhá. Còn khúc mắc gì nữa không nhỉ? Dạ không thầy. Rồi, nếu không còn khúc mắc gì thì mình sẽ render bài này và gửi lại cho bạn cho ngày mai nha. Còn render lúc nào xong lúc nào thì mình sẽ gửi lúc đấy nhá. Alo. Dạ cảm ơn thầy. Ok. Dạ vâng, em cảm ơn thầy nhiều. Ok, bye bye cả nhà. Dạ em chào thầy.